Đặc biệt là sau khi Tao Bao nổi lên, ngay cả chính quyền thành phố Thiên Hải cũng tuyên bố ủng hộ họ. Thậm chí xét về quan hệ của hai người, cô từ kênh của mình biết được rằng hiện tại quan chức cấp cao của thành phố Thiên Hải là Viên Chí Quốc đang ủng hộ hết sức cho Trương Dịch phát triển sự nghiệp Tao Bao. Nói cách khác, hiện tại cô thực sự không có cách nào đối phó với Trương Dịch. Những người khác thì không sao, nếu đánh em trai cô còn có thể đi nói lý lẽ. Nhưng tên khốn Trương Dịch này căn bản không phải là người nói lý lẽ với cô. Dù sao thì trước đây, khi Trương Dịch tập trung vào thương mại điện tử, cô đã chơi trò bẩn sau lưng, muốn chiếm lấy thị trường ngoại tuyến của tập đoàn Thịnh Thế. Nói rằng bây giờ hai bên là kẻ thù cũng không quá đáng. Bây giờ đi hỏi tội, với tính cách vô lại của Trương Dịch, e rằng hắn ta sẽ không thèm để ý đến cô. Không cẩn thận còn bị hắn ta chiếm tiện nghi. Hàn Vũ Nặc cách vách thủy tinh nhìn em trai trên giường bệnh, hít thở sâu, rồi nhìn về phía thiếu gia Trần và những người khác. Rốt cuộc Tiểu Lôi đã xảy ra mâu thuẫn với Trương Dịch như thế nào, các người nói rõ ràng cho tôi. Thiếu gia Trần và những người khác thấy vậy, làm sao dám giấu giếm, chỉ có thể nói rõ ràng mọi chuyện. Hàn Vũ Nặc nghe xong, cảm thấy đầu mình hơi đau. Bởi vì theo lời của thiếu gia Trần, là Trương Dịch tự mình đến hộp đêm chơi, sau đó Hàn Xuân Lôi dẫn người đến đánh hắn ta. Thân thủ của Trương Dịch như thế nào, Hàn Vũ Nặc đã tận mắt chứng kiến, còn mạnh hơn cô không ít. Nhưng cô vẫn không ngờ rằng Trương Dịch lại có thể một mình đánh lại mấy chục người. Cho nên tình hình hiện tại là đánh thì không đánh lại, đấu tiền thì không có tiền bằng đối phương, đấu quan hệ và thế lực thì người ta cũng mạnh hơn. Vấn đề lớn nhất là bạn con không có lý. Hàn Vũ Nặc tức giận nắm chặt tay, vừa tức giận vừa bất lực. Hàn Xuân Lôi trên giường bệnh thấy chị gái đến, trong mắt lập tức rơi hai hàng nước mắt. Chị phải báo thù cho em. Trương Dịch tên khốn đó, em muốn hắn ta chết. Hàn Vũ Nặc thở dài trong lòng, cười an ủi, Tiểu Lôi à, em cứ ở đây dưỡng thương cho khỏe, còn về phần Trương Dịch, chị sẽ từ từ xử lý. Hàn Xuân Lôi sửng sốt, người chị gái luôn yêu thương mình, không muốn mình bị thương chút nào, sao lại nói ra những lời như vậy? Chị không thấy em thành ra thế này sao? Nếu chị không giúp em đối phó với Trương Dịch, em thả chết còn hơn. Hàn Vũ Nặc rất đau đầu, nhìn thấy em trai mình như vậy, cô cũng rất khó chịu. Nhưng vấn đề là, nếu không phải em đi trêu chọc Trương Dịch mà ngay cả cô cũng không dám trêu chọc thì có thể thành ra như thế này không? Lần đầu tiên cô hối hận, trước đây đã quá nuông chiều em trai. Nuông chiều và bảo vệ em trai một cách mù quáng, không ngờ bây giờ em ấy càng ngày càng kiêu ngạo, cuối cùng cũng đá phải tấm sắt. Được, chị sẽ ra mặt giúp em cứ yên tâm. Hàn Vũ Nặc đảm bảo với Hàn Xuân Lôi. Hàn Xuân Lôi lúc này mới có chút nhẹ nhõm, vâng, em biết chị thương em nhất mà. Ánh mắt Hàn Vũ Nặc thoáng hiện lên vẻ bất lực. Ra mặt, lấy gì để ra mặt? Nhưng 30 năm sông Đông, 30 năm sông Tây, cô coi như đã ghi nhớ món nợ này. Tổng có một ngày sẽ khiến Trương Dịch phải trả lại. Sau khi xử lý xong Hàn Xuân Lôi, Trương Dịch cảm thấy vô cùng thoải mái. Đang định cùng Lưu Tử Hào tìm một nơi uống vài ly thì lúc này, Lưu Tử Hào nhận được một cuộc điện thoại. Alo, tôi là A Hào. Anh Hào, người anh muốn tìm có tin tức rồi. Trương Dịch và Lưu Tử Hào ngồi rất gần nhau nên nghe được tin tức truyền đến từ điện thoại, mắt hắn lập tức sáng lên. Có tin tức của ba rồi sao? Lưu Tử Hào vội hỏi, có phải ba không? Ở đâu? Quán bar Dạ Lai Hương, tôi vừa nhìn thấy cô ấy, đang chơi bài với mấy công tử bột. Giọng một người đàn ông truyền đến từ đầu dây bên kia. Ánh mắt Lưu Tử Hào và Trương Dịch lộ rõ vẻ mừng rỡ. Nửa tháng trôi qua, cuối cùng cô cũng không nhịn được mà xuất hiện rồi sao? Quán bar Dạ Lai Hương nằm ở khu đông thành phố Thiên Hải. Mặc dù không thể sánh bằng những quán bar dành cho hội viên cao cấp như Hoa Sen Xanh nhưng đẳng cấp cũng thuộc hàng nhất nhì thành phố Thiên Hải. Ngày thường, những người tụ tập ở nơi này chủ yếu là dân văn phòng cao cấp và các cậu ấm cô chiêu trong thành phố. Trương Dịch và Lưu Tử Hào lái xe đến đây, người báo tin cho Lưu Tử Hào là đội trưởng bảo vệ ở đây. Hắn ta đang đợi hai người đến trước cửa, chào hỏi Lưu Tử Hào. Anh Cảnh, đây là ông chủ của tôi, anh Trương. Lưu Tử Hào giới thiệu với hắn ta. Anh Cảnh cao lớn, thân hình vạm vỡ, nhìn là biết ngay là người luyện võ. Hắn ta gật đầu với Trương Dịch, anh Trương, chào anh. Trương Dịch gặp hắn ta, không nói hai lời, trực tiếp lấy một xấp tiền dày cộp từ cốp xe nhét vào tay hắn ta. Anh bạn, lần này cảm ơn anh nhiều. Anh Cảnh và Lưu Tử Hào là chiến hữu, lần này cũng là nhờ Lưu Tử Hào báo tin, nói giúp hắn ta tìm một người. Lúc đó, Lưu Tử Hào đã nói với hắn ta, nếu tìm được người thì chắc chắn sẽ hậu tạ nhưng anh Cảnh cũng không để tâm lắm. Dù sao hắn ta cũng chỉ truyền tin thôi, với chiến hữu cũ thì tiền bạc không quan trọng. Nhưng không ngờ, anh Trương này lại xuất thủ hào phóng như vậy, một xấp tiền ít nhất cũng phải hơn 100.000. Cái này, anh Trương,
Không được đâu, tôi và anh Hào là anh em, tiền này tôi tuyệt đối không thể nhận. Anh Cảnh nhìn xấp tiền mà nói không động lòng là giả nhưng vẫn đẩy trả lại. Đây chỉ là quà ra mắt thôi, anh cứ nể mặt tôi mà nhận đi. Trương Dịch thản nhiên nói. Lưu Tử Hào cũng cười khuyên, anh đừng khách sáo nữa. Tiền của ông chủ nhà tôi còn nhiều hơn cả ngân hàng, với anh ấy thì số tiền này chỉ là vi khuẩn trên lông châu thôi. Hắn ta hạ giọng nói với anh Cảnh, học phí của con gái anh không phải còn thiếu sao, đừng khách sáo nữa. Ánh mắt anh Cảnh có chút phức tạp, hắn ta rất coi trọng tình nghĩa anh em. Nhưng sau khi rời khỏi quân ngũ, điều quan trọng hơn chính là cơm áo gạo tiền và cuộc sống. Đừng thấy hồi còn trong quân ngũ, ở lực lượng đặc nhiệm rất oai phong nhưng sau khi giải ngũ, hắn ta mới phát hiện mình không có khả năng kiếm tiền, chỉ có thể làm bảo vệ cho người khác. Lưu Tử Hào đã nói như vậy, hắn ta liền cất tiền đi, ôm chặt trong lòng. Vậy thì cảm ơn anh Trương. Hắn ta nói với vẻ biết ơn. Thật sự là, tiền của người giàu kiếm dễ thật. Tiền lương cả năm của hắn ta cộng lại cũng không được nhiều như vậy. Cảm ơn gì bây giờ, nếu tìm được người tôi cần tìm, sau này tôi còn hậu tạ hậu hĩnh hơn. Trương Dịch vỗ vai anh Cảnh cười tươi nói. Anh Cảnh lập tức phấn chấn, vội nhét tiền vào túi mình, sau đó nhiệt tình chỉ đường cho Trương Dịch. Ngay ở khu vực dành cho khách VIP giữa quán bar, cô ấy đang chơi bài với mấy cậu ấm. Ha ha, chơi khá vui đấy, thua một lần thì phải cởi một món đồ. Trương Dịch cau mày, cô ta dám giấu mình đi chơi trò này với đàn ông khác sao? Cô gái, cô đã thành công chọc giận tôi rồi đấy. Trương Dịch và Lưu Tử Hào đi theo anh Cảnh vào quán bar Dạ Lai Hương. Là một quán bar hạng nhất ở thành phố Thiên Hải, mặc dù cảnh trí bên trong không bằng Hoa Sen Xanh nhưng cũng rất tuyệt, hơn nữa không gian còn rộng lớn hơn nhiều. Dù sao thì đây là quán bar mở, ngày thường mỗi ngày đều có 400-500 người đến đây quẩy tưng bừng. Dưới ánh đèn xanh lam mờ ảo, rất nhiều nam thanh nữ tú đang thả phanh hết mình. Trương Dịch liếc mắt đã nhìn thấy khu vực dành cho khách VIP ở phía sau quán bar, ngồi chính giữa, mặc một chiếc váy liền thân màu trắng gợi cảm là Ba Ba. Cô ta vẫn giữ nguyên dáng vẻ như lần trước gặp ở Hoa Sen Xanh, cử chỉ tao nhã, phong thái đĩnh đạc, gợi cảm nhưng không kém phần trong sáng, quyến rũ pha chút e thẹn. Đây là kiểu phụ nữ mà đàn ông khó cưỡng lại nhất. Nhưng ngay sau đó, Trương Dịch đã cau mày. Bởi vì lúc này Ba Ba đang chơi bài, bên cạnh cô ta vây quanh 7-8 người đàn ông có ý đồ xấu, ánh mắt không ngừng lướt trên cơ thể quyến rũ của cô ta, đầy vẻ tham lam. Ha, chơi cũng khá đấy. Trương Dịch cười nhưng trên mặt lại lộ vẻ không vui. Thiếu gia, có cần tôi đuổi mấy người đó đi không? Lưu Tử Hào tiến lại hỏi. Trương Dịch xua tay, không cần, chuyện này để tôi tự giải quyết, các anh cứ đi làm việc của mình đi. Hắn nhìn anh Cảnh, lại nói, tôi đã gặp người rồi, tôi rất hài lòng. Sau này sẽ chuyển 2 triệu vào tài khoản của anh, coi như là tiền cảm ơn. Anh Cảnh vẫn còn đắm chìm trong niềm vui vừa nhận được hơn 100.000, chưa kịp hoàn hồn. Ai ngờ lúc này Trương Dịch ra tay một phát là 200 vạn, hắn ta trực tiếp ngây người tại chỗ. 2 triệu ư, anh không đùa chứ? Chỉ truyền đạt một tin tức mà được nhiều tiền như vậy sao? Anh Cảnh làm bảo vệ vất vả nhiều năm như vậy, tổng số tiền kiếm được cũng không đến 50 vạn. Chỉ là tiền một chai rượu thôi, không cần phải kinh ngạc như vậy. Sau này nếu còn cần anh giúp đỡ, phiền anh tận tâm là được. Trương Dịch mỉm cười nói, sau đó vỗ vai anh Cảnh, quay người đi vào quán bar. Anh Cảnh đứng tại chỗ, ngây người mất nửa ngày. Lưu Tử Hào cũng thở dài một hơi, nói với hắn ta, anh không biết, để tìm người phụ nữ này, cậu chủ nhà tôi đã mất bao nhiêu tâm tư. Cho nên gặp được cô ấy, trong lòng cậu ấy vui mừng, tiền cho anh thì anh cứ cầm lấy đi. Anh không biết cậu ấy giàu có đến mức nào đâu. Anh Cảnh kích động đến nỗi cả người run rẩy, hắn ta gật đầu, tôi biết, đã được anh gọi là cậu chủ, tôi đoán cũng biết cậu ấy là ai rồi. Nhìn vào năng lực tài chính của cậu ấy, 2 triệu này quả thực chỉ là tiền lẻ. Nhưng đối với tôi mà nói, đây lại là một khoản tiền lớn. Cuối cùng tôi cũng có thể trả được tiền đặt cọc ở thành phố Thiên Hải rồi. Học phí của con gái tôi cũng có thể giải quyết được. Anh Cảnh nắm chặt nắm đấm, sự ban thưởng tùy ý của Trương Dịch đã thay đổi cuộc sống của cả gia đình hắn ta. Lưu Tử Hào liếc nhìn anh Cảnh, biết thân phận của cậu ấy là được rồi nhưng nhớ phải giữ bí mật, ông chủ của tôi là người rất kín tiếng. Tôi hiểu, đại ân đại đức của Trương thiếu, tôi anh Cảnh này không bao giờ quên. Sau này có chuyện gì cần tôi giúp sức, cứ việc sai bảo. Anh Cảnh nghiêm túc nói. Nói xong, hắn ta lấy những tờ tiền trong túi ra đưa cho Lưu Tử Hào. Anh Hào, lần này vẫn nhờ anh giới thiệu, số tiền này dù thế nào anh cũng phải cầm lấy. Lưu Tử Hào khinh thường cười một tiếng, đẩy tiền về. Đùa với tôi à, tôi có thể lấy tiền của anh sao? Huống hồ, tiền thưởng cậu chủ cho tôi còn nhiều hơn anh. Anh Cảnh suy nghĩ một chút, quả thực là như vậy, lúc này mới cười thật thà,
lại nhét tiền vào túi. Những tờ tiền phồng phồng được để trong người, thật ấm áp. Trên chiếc bàn dài trong khu vực dành cho khách VIP, lúc này chất đầy tiền mặt và bài tú lơ khơ. Ba ba ngồi ở giữa, bên cạnh còn có ba công tử cùng chơi bài với cô ta. Lúc này, ba ba đã cởi áo khoác và khăn quàng cổ, trên người chỉ mặc một chiếc váy dạ hội hở ngực. Đôi vai trắng nõn lộ ra một nửa, bộ ngực căng đầy kiêu hãnh, giống như hai ngọn núi Phú Sĩ. Điều này khiến những công tử bên cạnh nhìn mà lửa dục bốc cháy, sau đó đẩy từng chồng tiền lên. Một công tử nhuộm tóc màu rượu vang, mặc đồ hiệu liếm môi, nhìn lá bài trên tay rồi nói với ba ba, lần này chúng ta cược lớn hơn một chút, tôi cược 200, cược cô cởi 2 món. Những người khác nghe vậy đều hú hét theo, vô cùng phấn khích. Ba ba nghe vậy chỉ cười nhạt, sau đó liếc nhìn hắn ta một cách đầy quyến rũ, không được đâu. Quy tắc là quy tắc, dù các anh cược nhiều đến mấy, tôi cũng chỉ cởi một món thôi. Này, nhưng như vậy thì chúng tôi làm sao chơi cho thỏa thích được. Cô xem, chúng tôi đã đưa cho cô không ít tiền rồi. Ít nhất cũng phải để chúng tôi được hưởng chút phúc lợi chứ. Anh chàng tóc màu rượu vang vẫn không cam lòng. Ha ha, muốn tôi cởi đồ thì phải xem bản lĩnh của các anh rồi. Ba ba cười tủm tỉm nói, vẻ mặt thản nhiên. Lúc này, một gã đầu đinh bên cạnh có vẻ không hài lòng, tiện tay ném bài xuống bàn. Chết tiệt, thật vô nghĩa, cô không phải chỉ vì tiền sao? Còn ở đây giả vờ thanh cao cái gì? Nói đi, cô muốn bao nhiêu tiền mới chịu cởi? Ông đây cho cô luôn. Hắn ta đã có chút mất kiên nhẫn. Mặc dù lúc đầu chơi rất phấn khích, nghĩ đến cảnh người đẹp gợi cảm trước mặt từng món một cởi bỏ xiêm y, tận hưởng quá trình tuyệt vời đó. Nhưng không ngờ, kỹ thuật của ba ba lại tốt đến kỳ lạ, liên tiếp mấy chục ván bài, cô ta chỉ thua có 2 lần, sau đó chỉ cởi áo khoác và một chiếc khăn quàng cổ. Nếu cởi tiếp nữa thì chính là chiếc váy dạ hội bó sát cơ thể kia của cô ta. Thân hình quyến rũ này khiến không ít người tham gia, muốn chiến thắng cô ta. Nhưng tiếp theo, vận may của ba ba ngày càng tốt, thậm chí không thua một ván nào. Thậm chí còn khiến người ta có chút nghi ngờ, trước đó cởi áo khoác và khăn quàng cổ chỉ là cô ta đang câu cá mà thôi. Nghe lời của đầu đinh, sắc mặt ba ba cũng trở nên lạnh nhạt. Là các anh gọi tôi đến chơi bài, quy tắc cũng do mọi người đặt ra. Nếu cảm thấy không chơi nổi thì có thể đi ngay bây giờ. Đầu đinh nghe vậy cũng có chút tức giận. Chết tiệt, vậy mà còn nói tôi không dám chơi sao? Tôi dám chơi thì cô dám cược không? Hắn ta trực tiếp đứng dậy, nhìn ba ba đầy khiêu khích nói, lần này tôi cược thẳng 1 triệu. Nếu cô thắng thì cầm tiền đi, nhưng nếu cô thua, hắc hắc. Hắn ta nhìn thân hình tuyệt mỹ của ba ba với vẻ đê tiện, vậy thì cô phải ở cùng tôi nửa tháng, dám không? Những người xung quanh nghe đầu đinh đưa ra mức cược lớn như vậy thì lập tức phấn khích hét lên. Chết tiệt, Dương Vĩ, anh mạnh thế à? Đem thẳng 1 triệu ra cược luôn à? Số tiền này chắc bằng tiền sinh hoạt 2 tháng của anh nhỉ? Quá tàn nhẫn, nếu tôi có số tiền này, tôi có thể bao chọn mấy em gái ở Học viện Nghệ thuật Thiên Hải rồi, như vậy chẳng sướng hơn sao? Dương Vĩ ngẩng đầu lên đầy kiêu ngạo nói, thực ra tôi không thiếu phụ nữ nhưng tôi không ưa nổi kiểu phụ nữ vừa làm vừa muốn lập đền thờ. Sắc mặt ba ba lập tức trở nên khó coi, anh mắng ai thế? Cô nghiến răng ken két. Những người xung quanh thấy mỹ nữ tức giận thì cũng phấn khích hò reo. Ba ba, cược với hắn, dập tắt khí thế của hắn đi. Ha ha, anh Vĩ, nếu anh thắng, anh có thể cho anh em chúng tôi hưởng ké chút không? Dương Vĩ nhìn chằm chằm vào ba ba, nhìn bộ ngực căng đầy của cô nảy lên vì tức giận, hắn thèm thuồng liếm môi. Được thôi, tôi là người rất trọng nghĩa khí, tôi ăn gì thì anh em tôi cũng ăn nấy, chỉ cần tôi thắng, mọi người đều có phần. Đám dê sồm xung quanh đều sáng mắt lên, sau đó điên cuồng hò reo. Sắc mặt ba ba rất khó coi, cô lặng lẽ nắm chặt tay. Nếu không phải vì không muốn gặp lại Trương Dịch, cô vẫn muốn đến những nơi như Hoa Sen Xanh hơn. Dù sao thì những hộp đêm tệ hơn cũng có đủ loại hỗn loạn. Còn Dương Vĩ và những người khác trước mắt, thực ra chỉ là một số thiếu gia nhà giàu, có chút tiền hôi thối là cho mình là giỏi, suốt ngày dẫn gái đi chơi. Thế nào, cô dám chơi không? Dương Vĩ nhìn ba ba đầy trêu chọc, tôi cược với cô 1 triệu đấy. Nghĩ mà xem, cô phải mất bao lâu mới kiếm được nhiều tiền như vậy. Ánh mắt ba ba tràn đầy vẻ tức giận, cô thực sự muốn đá nát bi của tên vô lại này. Nhưng cô cũng không còn là cô gái ngây thơ vô tri nữa, bên cạnh Dương Vĩ có rất nhiều bạn bè của hắn, nếu động thủ thì chắc chắn cô sẽ là người thiệt. Hơn nữa, 1 triệu, đối với cô mà nói, số tiền này có sức hấp dẫn rất lớn, bây giờ cô rất cần tiền. Cô do dự một lúc, ngay khi cô không kìm được muốn đồng ý với điều kiện của Dương Vĩ và cược với hắn thì một giọng nói quen thuộc vang lên bên cạnh cô. 1 triệu mà muốn cược bạn gái tôi à? Cậu cũng thật biết nói đùa. Ba ba sửng sốt một chút, sau đó cảm thấy có người dùng sức ôm chặt vai mình. Giọng nói này là... Cô hơi sửng sốt,
trong mắt hiện lên vẻ kích động, phức tạp đan xen. Trương Dịch cúi đầu nhìn ba ba, khẽ nói bên tai cô, mèo hoang, em dám trốn anh à? Ha ha, em đã thành công khơi dậy sự hứng thú của anh rồi. Ba ba quay đầu đi, nhỏ giọng nói, ai bảo anh tìm đến đây? Hừ, tất cả các quán bar ở Thiên Hải đều có người của tôi. Chỉ cần em xuất hiện, tôi sẽ tìm được em, đừng coi thường tôi. Lời tuyên bố bá đạo của Trương Dịch khiến ba ba cảm thấy trong lòng tràn đầy hạnh phúc. Thời gian này, cô thực sự không ra ngoài nhiều để tránh Trương Dịch. Nhưng không ngờ vừa mới xuất hiện ở Dạ Lai Hương, hắn đã tìm đến. Có phải như hắn nói, hắn đã tìm khắp các hộp đêm ở Thiên Hải mới tìm thấy cô không? Nếu đúng như vậy thì đủ để chứng minh hắn thực sự rất quan tâm đến cô. Trong lòng ba ba tràn đầy cảm động, có một người đàn ông sẵn sàng làm như vậy vì bạn, không có mấy người phụ nữ không cảm động. Dương Vĩ và những người khác thấy ba ba sắp đồng ý đánh cược thì đột nhiên có một người phá đám, khiến hắn ta vô cùng tức giận. Này, anh bạn, anh là ai vậy? Có biết đến trước đến sau không? Trương Dịch bình tĩnh nhìn hắn ta, khí thế của kẻ thống trị lập tức tràn qua. Dương Vĩ đột nhiên cảm thấy như mình bị một kẻ bề trên nhìn xuống, cơ thể không khỏi mềm nhũn. Là anh muốn cược với người phụ nữ của tôi à? Tốt lắm, rất có bản lĩnh. Không phải anh muốn cược sao? Bây giờ tôi sẽ chơi với anh. Theo giá của anh, 1 triệu một ván. Nhưng nếu anh thua, anh phải cởi hết đồ và bò quanh quán một vòng. Trương Dịch nói xong, trực tiếp ném thẻ hắc long của mình lên bàn. Khi thẻ hắc long xuất hiện, một số công tử trong số đó đương nhiên nhận ra, lập tức phát ra tiếng kinh ngạc. Chết tiệt, đây không phải là thẻ hắc long của ngân hàng Hoa Dân sao? Nghe nói chỉ những người có tiền gửi trên 10 tỷ mới có thể nhận được. Tất cả mọi người đều hít một hơi lạnh, nhìn chằm chằm vào người đàn ông bí ẩn trước mặt với vẻ kinh ngạc. Mặc dù không ít người trong số họ là thế hệ giàu có thứ hai nhưng thế hệ giàu có thứ hai cũng được chia thành 3, 6, 9 hạng. Có những gia đình có tài sản hàng chục tỷ, có những gia đình có tài sản vài chục triệu. Nhưng họ không phải là chủ gia đình, ngày thường có trong tay vài triệu là không tệ rồi. Bây giờ nhìn thấy một người cầm thẻ hắc long ra đánh bạc, họ lập tức nhận ra khoảng cách giữa họ và người đó lớn đến mức nào. Dương Vĩ bị hành động của Trương Dịch làm cho sợ hãi, nuốt nước bọt nói, cái này, số tiền này thì tính là gì? Tôi sẽ không vì số tiền này mà bán rẻ thân mình đâu. Vậy thì 1 tỷ một ván, thắng thì tiền về tay anh, thua thì chỉ cần anh cởi hết quần áo bò cho tôi. Cơ hội tốt như vậy anh không nắm bắt sao? Trương Dịch cười hỏi. Cả quán bar đều vây quanh, bị hành động hào phóng của Trương Dịch làm cho kinh ngạc. Một ván cược 1 tỷ, số tiền này có thể mua được nửa quán bar. Người này là ai vậy? Giàu quá. Ồ, anh không thấy thẻ hắc long của ngân hàng Hoa Dân sao? Nghe nói chỉ phát hành có 10 mấy cái, đây là một nhân vật lớn. Mọi người bàn tán xôn xao. Ba ba trong lòng Trương Dịch vô cùng hạnh phúc, cô vốn tưởng rằng sau khi Trương Dịch biết cô là con gái của Viên Chí Quốc, hắn nhất định sẽ vì sợ Viên Chí Quốc mà xa lánh cô. Nhưng ai ngờ, Trương Dịch vẫn kiên trì tìm kiếm cô, còn vì cô mà sẵn sàng bỏ ra nhiều tiền như vậy, chỉ để tranh một hơi cho cô. Dương Vĩ cũng nuốt nước bọt. Nhà hắn ta cũng khá giả, bố hắn ta mở một công ty bất động sản, gia đình có tài sản hơn chục tỷ. Nhưng số tiền đó đều là của bố hắn ta, còn có tài sản cố định. 1 tỷ tiền mặt, ngay cả khi bắt bố hắn ta móc hầu bao một lần cũng không dễ dàng. Vì vậy, số tiền này đối với hắn ta có sức hấp dẫn rất lớn. Thế hệ giàu có thứ hai là gì? Trước mặt Trương Dịch, hắn ta vẫn là một kẻ nghèo. Nói không có cảm giác gì với tiền, chỉ là số tiền chưa đủ mà thôi. Đây là anh nói đấy. Dương Vĩ cười lạnh, cược thì cược. Vài người anh em đi theo Dương Vĩ lộ ra vẻ chế giễu. Trước đó, khi Dương Vĩ tham gia ván cược của ba ba, thực ra hắn ta vẫn luôn câu cá, cố ý thua vài chục nghìn, sau đó kích động ba ba chơi một ván lớn. Chính vì hắn ta có kỹ thuật đánh bạc rất cao siêu, muốn chơi ba ba một vố. Vừa rồi chỉ cần ba ba đồng ý đánh cược, người thắng chắc chắn là Dương Vĩ. Những người xung quanh nghe Dương Vĩ đồng ý, đều phấn khích hét lên. Một ván cược lớn như vậy, cả đời họ cũng không thấy được, làm sao có thể không vui. Còn nữ chính của cuộc đấu tranh này là ba ba, một mặt kinh ngạc vì Trương Dịch này sao lại giàu có như vậy. Một mặt lại cảm thấy vô cùng hạnh phúc, bởi vì ván cược lớn này đều là vì cô. Nói đi, anh muốn chơi gì? Mặt trược, bài cửu, xí ngầu, tôi đều có thể chơi. Dương Vĩ rất tự tin nói. Ai ngờ Trương Dịch lại lắc đầu. Không cần phiền phức như vậy, chúng ta đơn giản một chút, rút bài so lớn nhỏ đi. Dương Vĩ sửng sốt, những người xung quanh cũng ngạc nhiên trước lời nói của Trương Dịch. Đây nhưng là một ván cược 1 tỷ, vậy mà lại dùng cách đơn giản như vậy sao? Trương Dịch có suy nghĩ của hắn. Thực ra bản thân Trương Dịch bình thường không đánh bài với người khác, vì hắn không hiểu các cách chơi. Vì vậy,
hắn chỉ có thể dùng cách đơn giản nhất và trực tiếp nhất để đánh cược may mắn với Dương Vĩ. Còn về vận may, hắn luôn nắm chắc trong tay. Dương Vĩ cau mày suy nghĩ, cách chơi càng đơn giản thì càng khó gian lận. Nhưng là cao thủ sòng bạc, hắn ta vẫn có một số lợi thế nhất định, vì vậy, hắn ta gật đầu đồng ý. Trên bàn đã có sẵn bài, Trương Dịch đưa tay về phía Dương Vĩ, anh xào bài đi. Ba nghe vậy lập tức lo lắng kéo tay hắn, đồ ngốc, anh làm vậy hắn ta sẽ nhân cơ hội gian lận đấy, anh có ngốc không vậy? 1 tỷ không phải là một con số nhỏ, nếu thua thì cô sẽ đau lòng chết mất. Mặc dù đó không phải là tiền của cô. Không sao, chơi cho vui thôi mà, dù sao thì tôi cũng sẽ không thua. Trương Dịch cười nói. Dương Vĩ liếm môi, ha ha ha, gan dạ đấy, nhưng đây là do chính anh nói đấy. Yên tâm, tôi nhất định sẽ chơi công bằng với anh. Nếu người khác xào bài thì chưa chắc ai thắng ai thua, nhưng nếu để hắn ta xào bài, hề hề, vậy thì thắng thua đã định. Hắn ta vừa nói vừa tiện tay cầm lấy bộ bài trên bàn, sau đó xoạch xoạch xào bài. Kỹ thuật cao siêu khiến người ta không kịp nhìn, chỉ cần nhìn là biết ngay đây là cao thủ chơi bài thường xuyên. Tuyệt, quả không hổ danh là anh Vĩ, lợi hại. Ha ha, tên này dám đánh bài với anh Vĩ, còn để anh ấy xào bài, thật sự là chưa từng chết. Vài người bạn của Dương Vĩ đằng sau cười đắc ý. Dương Vĩ cũng cười ha hả, đợi tôi thắng tiền, tôi sẽ mời các anh đến chơi ở tụ điểm tốt nhất thành phố Thiên Hải 1 tháng. Những người bạn xấu đó nghe xong mắt sáng rực. Thiên thượng nhân gian à, ôi trời ơi, một kỹ thuật viên ở đó cũng phải hơn 100.000, anh Vĩ hào phóng quá. Ha ha ha, phải cảm ơn anh bạn này đã tặng tiền cho tôi tiêu. Dương Vĩ cười lớn một cách ngạo mạn, sau đó đắc ý vung tay, cả bộ bài được xếp thành hình quạt trên bàn. Hắn ta chỉ vào Trương Dịch, nào, theo quy tắc anh định, chúng ta rút lớn nhỏ, mời. Hắn ta tỏ vẻ chế giễu, dường như đã chắc chắn Trương Dịch sẽ thua. Ba cũng căng thẳng, nhìn chằm chằm vào bộ bài đó xem xét kỹ lưỡng. Nhưng bộ bài này Trương Dịch còn chưa từng đụng vào, lúc này muốn rút được lá bài lớn nhất, chỉ có thể dựa vào may mắn. Tất cả mọi người nín thở, chờ Trương Dịch đưa tay rút bài. Một lần rút này quyết định 1 tỷ thuộc về ai. Trương Dịch nhìn bộ bài trước mặt, lại nhìn Dương Vĩ đang vinh váo tự đắc, từ từ đưa tay về phía trước. Bàn tay trắng trẻo to lớn lướt qua cả bộ bài nhưng không hạ xuống. Sao thế, sợ rồi à? Dương Vĩ chế giễu. Trương Dịch đột nhiên ngẩng đầu lên, nở nụ cười kỳ lạ với Dương Vĩ. Không, tôi đã chọn xong rồi. Hắn đột nhiên ra tay, tay phải không rút bài trên bàn, mà thò vào ống tay áo của Dương Vĩ. Xoẹt. Một lá bài được hắn ta dùng 2 ngón tay kẹp ra từ trong ống tay áo của Dương Vĩ, giơ ra trước mặt mọi người. Thật không ngờ lại là một quân át bích. Ồ, hắn ta gian lận. Mọi người đều kinh hô, lúc này mọi người mới hiểu ra, Dương Vĩ khi xào bài đã giấu lá bài lớn nhất vào trong ống tay áo. Cho nên dù Trương Dịch chọn thế nào cũng không thể lấy được lá bài lớn nhất. Mặt Dương Vĩ tái mét, anh, ha ha, Trương Dịch lật tay trên bàn, cả bộ bài đều được lật mở, vừa vặn thiếu mất lá át bích đó. Hắn giơ lá át bích trên tay, nhìn Dương Vĩ với vẻ mặt quan tâm trẻ em thiểu năng trí tuệ. Tôi chọn lá này, anh thua rồi. Thể chất của Trương Dịch vượt xa người thường, vì vậy thị lực của hắn cũng rất đáng sợ. Dương Vĩ tự cho rằng có thể gian lận nhờ ánh đèn mờ ảo trong quán bar nhưng không ngờ lại bị Trương Dịch nhìn thấu. Bây giờ thì hay rồi, ban đầu còn định dựa vào may mắn để chơi với hắn ta, bây giờ thì ngay cả may mắn cũng không cần nữa. Dương Vĩ bị bắt quả tang, lập tức toàn bộ quán bar vang lên tiếng la ó chế giễu. Thật là đồ rác rưởi, chơi bài mà còn gian lận. Mau cút đi, thật mất mặt. Ôi trời ơi, mất mặt quá, thằng này đúng là ngu hết chỗ nói. Dương Vĩ vừa xấu hổ vừa tức giận, bị bắt gian lận thì hắn ta đã thua rồi. Nhưng mà, chỉ nghĩ đến việc lát nữa phải cởi hết quần áo rồi bò một vòng trong hộp đêm, hắn ta đã không muốn 1000 lần, 1 vạn lần. Dù sao thì Dương Vĩ cũng là một nhân vật, nếu hôm nay mà làm như vậy, từ nay về sau hắn ta sẽ trở thành trò cười trong giới hộp đêm ở Thiên Hải. Gì, có gì đâu mà ầm ĩ, chán chết. Dương Vĩ vừa nói vừa vung tay định nhân cơ hội chuồn đi. Nhưng Trương Dịch có thể dễ dàng tha cho hắn ta như vậy sao? Dám dùng 1 triệu để nhắm vào ba, đúng là mù mắt chó rồi. Hắn túm lấy cổ áo Dương Vĩ, hình như anh quên mất chuyện gì rồi thì phải. Anh tự cởi, hay là tôi kêu người giúp anh? Trương Dịch nói với giọng rất lạnh lùng. Ba nhìn thấy tên Dương Vĩ ngạo mạn này ăn quả đắng, cũng rất vui vẻ vỗ tay reo lên, cởi, cởi. Những người xung quanh cũng phấn khích hét theo, cởi, cởi, cởi. Dương Vĩ vừa xấu hổ vừa tức giận, trong mắt lóe lên tia lạnh, đe dọa Trương Dịch, tôi khuyên anh nên dừng lại đi. Mau buông tôi ra, nếu không chọc giận tôi thì anh sẽ không có kết cục tốt đâu. Ồ, vậy sao?
Trương Dịch cười. Lúc này hắn liếc nhìn phía sau Dương Vĩ, sau đó thực sự buông tay. Hừ, coi như anh thức thời. Dương Vĩ thở phào nhẹ nhõm, chỉnh lại quần áo định rời đi. Lúc này, hắn ta đột nhiên phát hiện mình đụng phải một thân hình rất rắn chắc. Quay đầu lại nhìn thì ra là Lão Cảnh, đội trưởng đội bảo vệ của Dạ Lai Hương. Lão Cảnh, sao ông cũng đến đây hóng hớt vậy? Dương Vĩ cười ha hả nói. Bất kỳ ai ở gần đây đều biết đến danh tiếng của Lão Cảnh. Cao 1m9, xuất thân là lính đặc chủng, từng một mình không vũ trang đánh cho mười mấy tên côn đồ đến gây sự không thể đứng dậy được. Từ đó về sau, không ai ở gần đây dám đến đây gây chuyện nữa. Lão Cảnh nhìn Dương Vĩ từ trên cao xuống, lạnh lùng nói, anh thua Trương thiếu gia rồi. Bây giờ lập tức thực hiện theo giao ước, cởi hết quần áo ra rồi bỏ đi. Dương Vĩ vội vàng nói, Lão Cảnh, ông, bốp, bàn tay to lớn của Lão Cảnh trực tiếp đè lên vai hắn ta, suýt nữa thì đập cho hắn ta quỳ xuống. Sao, anh muốn làm sao? Dương Vĩ nghiến răng nghiến lợi, chỉ nghĩ đến cảnh mình phải cởi trần trụi bò trên mặt đất thôi là đã cảm thấy lạnh sống cả người. Lão Cảnh, chuyện này tôi không làm được, nếu không sau này tôi sẽ không thể tiếp tục làm ăn được nữa, ông nể mặt tôi, để tôi đi đi, Dương Vĩ nghiến răng nói. Hừ, không biết nâng niu cơ hội, có thể cược với Trương thiếu là đã coi trọng anh rồi, còn dám giở trò. Lúc này, Trương Dịch đã ôm ba ba ngồi trên ghế sofa, cười mỉm nhìn trò hay. Lão Cảnh đá một cái, đánh Dương Vĩ ngã lăn ra đất, để hắn ta phải quỳ trước mặt Trương Dịch. Xéo dẻo. Lão Cảnh dùng sức, quần áo ở phần thân trên của Dương Vĩ như được làm bằng giấy, bị xé rách tạo tác. A, đừng mà. Dương Vĩ ôm lấy phần thân trên của mình mà thét lên. Nhờ có men rượu và không khí xa hoa, những người xung quanh nhìn thấy quần áo của Dương Vĩ bị xé rách, thích thú mà hét lên. Cởi, cởi, cởi. Lúc này, Dương Vĩ mới hiểu ra, mình đã đạp phải một tấm ván sắt cứng. Người có thể tùy tay rút ra thẻ Hắc Long là kẻ mà một tên công tử nhỏ bé như hắn ta có thể đắc tội sao? Hắn ta hoảng sợ đến mức bò đến bên chân Trương Dịch, van xin, Trương thiếu, tôi biết lỗi rồi, ông tha cho tôi một lần đi mà. Trương Dịch nhìn từ trên cao xuống Dương Vĩ đang quỳ như chó dưới chân mình, ánh mắt lạnh lẽo. Vừa nãy không phải anh nói, dùng 1 triệu cược ba ba đi theo anh nửa tháng sao? Anh dám có ý đồ với người phụ nữ của tôi, anh đáng chết. Ba ba ở bên cạnh nghe Trương Dịch nói vậy, trên mặt hiện lên một màu đỏ ửng của hạnh phúc. Được rồi, Lão Cảnh, lần này phải phiền ông giúp tôi dạy dỗ hắn ta một chút, tôi và vợ tôi về làm chút chuyện đã. Trương Dịch đứng dậy, ba ba còn chưa kịp phản ứng, đã bị hắn ta đặt lên vai, như khiêng bao gạo vậy mà khiêng đi ra ngoài. A, Trương, William, anh làm gì vậy? Mau đặt tôi xuống. Ba ba bị khiêng như vậy, có chút xấu hổ mà hét lên. Ngồi yên đi, bây giờ tôi còn chưa tính sổ với cô đâu. Trương Dịch vỗ một cái vào chiếc mông căng tròn của cô, vì độ đàn hồi quá tốt, thậm chí tay hắn cũng bị tê dần. Lão Cảnh nói với Trương Dịch, Trương thiếu yên tâm, tôi sẽ dạy dỗ tên nhóc này cho tốt. Trương Dịch cười, dưới ánh mắt ngưỡng mộ của mọi người, khiêng ba ba rời khỏi quán bar Dạ Lai Hương. Bước lên con phố đêm, lúc này đã hơn 1 giờ đêm, trên phố không có một bóng người. Trương Dịch cũng không cảm thấy mệt, khiêng cô đi rất xa. Ba ba xấu hổ nói, Trương Dịch, anh mau đặt tôi xuống đi, em không phải trẻ con nữa. Trương Dịch lại vỗ vào mông cô 2 cái, không phải trẻ con còn làm nũng sao? Em có biết anh tìm em nửa tháng rồi không? Trong lòng ba ba ấm áp nhưng cô cố tình hừ một tiếng, nói, ai bảo anh tìm em? Bây giờ biết em là con gái của Viên Chí Quốc, anh sợ rồi sao? Trương Dịch cười, đáp, Thiên Vương giả có đến tôi cũng không sợ. Nói xong, hắn lại hỏi, bây giờ em chơi khá giỏi, dám chơi cờ bạc cởi đồ với người ta rồi. Có phải anh đến muộn thêm một chút nữa, em đã phải cởi trần trụi rồi không? Ba ba vội vàng giải thích, không có đâu, em chơi bài rất giỏi, trước đây đã học theo một vị tiền bối. Những kẻ ngốc đó chỉ có thể vội vàng tặng tiền cho em thôi. Trương Dịch nghĩ trong lòng, quả nhiên là vậy. Ba ba mặc dù trông giống như một đóa sen trắng yếu đuối nhưng lại rất am hiểu chuyện của trốn ăn chơi, cũng có phương pháp của mình. Chỉ là, thường đi bên bờ sông thì không thể không ướt giày, như tối nay, cô đã suýt nữa bị lừa. Tay trái của Trương Dịch luồn vào trong váy của ba ba, tùy tiện kéo một cái, một miếng vải màu đen nhỏ đã bị kéo ra. Anh làm gì vậy? Ba ba xấu hổ đạp chân lung tung. Sao, em có thể chơi cởi đồ với người khác, anh lại vì em mà cược 1 tỷ, chỉ cởi một chiếc thì không quá đáng chứ. Hắn khiêng ba ba, đi đến một con hẻm nhỏ màu đen bên đường, đè cô lên tường. Anh đã nói rồi, từ nay về sau em là người phụ nữ của anh. Vì vậy hãy ngoan ngoãn nghe lời anh, không được làm những chuyện khiến anh không vui. Ngón tay cái bên tay phải của Trương Dịch nhẹ nhàng lướt qua đôi môi mềm mại của cô,
nhìn từ trên cao xuống nói. Vậy anh dám đối mặt với Viên Chí Quốc không? Ba ba khiêu khích nói. Sau này rồi biết. Trương Dịch không ngần ngại trả lời. Nửa tháng không gặp, tối hôm đó Trương Dịch lại điên cuồng đánh một trận. Đợi đến khi chuyện chính sự xong xuôi, hắn mới hỏi ba ba về một số chuyện của cô. Lần gặp lại này, ba ba đã kể cho Trương Dịch rất nhiều chuyện. Ví dụ như về tình hình gia đình cô, và về chính cô. Lúc này Trương Dịch mới biết, hóa ra Viên Chí Quốc và vợ đã ly hôn từ nhiều năm trước. Vì Viên Chí Quốc là một người nghiện công việc nên phần lớn thời gian đều dành cho công việc, vợ chồng không hòa thuận cũng là chuyện bình thường. Còn ba ba lúc đầu sống cùng mẹ, không thắc mắc vì sao cô gọi Viên Chí Quốc thẳng tên, cũng không gọi là ba. Vậy sao em lại đi làm ở quán bar? Trương Dịch tò mò hỏi. Còn có thể làm gì, kiếm tiền chứ, những công tử trong quán bar đều là những kẻ ngốc nhiều tiền. Ba ba nằm sấp trên ngực Trương Dịch, một tay vuốt tóc cười đùa. Ví dụ như anh, chính là kẻ ngốc số 1. Thậm chí còn đi mua một chai rượu hơn 100 triệu, lẽ nào anh không biết nếu mua bên ngoài thì ít nhất cũng rẻ hơn 50 triệu sao? Thế thì có gì khác nhau, dù sao tiền của anh cũng nhiều lắm. Trương Dịch nhún vai. Nhưng mà, em cần nhiều tiền như vậy để làm gì? Đây là điều hắn không hiểu. Cảm giác của ba ba mang lại cho hắn không phải là một người phụ nữ ham tiền, vì chỉ cần cô muốn, chỉ cần dựa vào một đại gia nào đó là có thể có tiền tiêu không hết. Sau này em muốn ra nước ngoài học nhạc, điều này cần một khoản tiền rất lớn. Ba ba bình tĩnh nói. Trương Dịch khẽ thở dài. Không ngờ con gái của một quan chức cao cấp ở Thiên Hải lại vì học phí du học mà phải đi làm ở quán bar kiếm tiền, nói ra thì có mấy người tin. Tất nhiên, không phải nói là Viên Chí Quốc không có tiền. Trương Dịch cũng không rõ ông ta làm quan có trong sạch hay không, nhưng ước tính đưa con gái ra nước ngoài du học chắc không phải là vấn đề lớn. Nhưng ba ba 18 tuổi rõ ràng không muốn dựa vào ba mình, vì vậy mới tự mình kiếm tiền. Nghĩ đến đây, Trương Dịch rút từ trong túi ra một tấm thẻ vàng đưa đến trước mặt ba ba. Anh đưa cho em thẻ vàng phụ của tôi, sau này nếu cần dùng tiền thì cứ quẹt thẳng. Bắt đầu từ bây giờ, không cho phép em đi quán bar nữa. Trương Dịch rất bá đạo tuyên bố. Ba ba nhìn tấm thẻ vàng đó, cắn môi, không đưa tay ra nhận. Cô ngẩng đầu hỏi lại Trương Dịch, anh làm thế là muốn bao nuôi em sao? Em cứ coi là vậy đi, Trương Dịch thừa nhận rất sảng khoái. Hừ, vô sỉ, đại sắc lang, đào hoa đám. Ba ba nhăn mũi nói. Trương Dịch cười hì hì, ôm lấy cơ thể mềm mại của cô, nhưng mà anh thích em là thật lòng. Ôi, ba ba bất lực thở dài, em biết, một người đàn ông giàu có và đẹp trai như anh, bên cạnh chắc chắn không thiếu phụ nữ. Nhưng không có cách nào, ai bảo em lại thích anh chứ? Là một cô gái thường xuyên lui tới hộp đêm, cô trưởng thành hơn so với những cô gái bình thường khác. Hơn nữa, Thiên Hải vốn là một nơi có phong trào xã hội rất cởi mở, vì vậy cô cũng không thấy phiền lòng, mà rất thẳng thắn chấp nhận điều này. Rốt cuộc, ở Thiên Hải, thực sự là kẻ khát chết khát, kẻ chết đuối chết đuối. Những người đàn ông ưu tú nhất luôn có rất nhiều phụ nữ vây quanh, còn những người đàn ông bình thường thì dù có cố gắng phấn đấu hàng chục năm, mua xe mua nhà, cuối cùng vẫn bị một số xe buýt cũ coi thường. Phụ nữ đều ngưỡng mộ những người mạnh mẽ, đối với những người đàn ông mạnh mẽ, họ có sự bao dung vô cùng lớn. Anh sẽ đối xử tốt với em, nếu không thì để ba em xử lý anh, như vậy được chứ? Trương Dịch cười nói. Đi đi đi, đừng nhắc đến ông ấy, em phiền lắm. Ba ba cau mày nói. Có thể thấy, mối quan hệ của cô và ba mình không tốt lắm. Nhưng điều này cũng có thể hiểu được, những đứa trẻ trong gia đình ly dị, ít nhiều gì cũng sẽ có ý kiến với cha mẹ. Tốt tốt tốt, không nhắc đến ông ấy. Đúng rồi, không phải em sống cùng mẹ sao? Bà ấy bây giờ vẫn ổn chứ? Có cần đưa bà ấy đến sống cùng em không? Trương Dịch cười hỏi. Ba ba nghe xong câu hỏi này, trên mặt hiện lên vẻ do dự. Không cần đâu, bà ấy sống rất tốt. Nhưng rất nhanh cô nhận ra điều gì đó, kinh ngạc hỏi, sao vậy, lẽ nào anh muốn tặng căn nhà này cho em sao? Biệt thư sang trọng nằm ở khu vực trung tâm Thiên Hải này, một căn ít nhất cũng phải 50 triệu. Trương Dịch nói tặng cho cô mà thậm chí không chớp mắt. Đúng vậy, em luôn cần một nơi để ở đúng không? Ở đây có đầy đủ người giúp việc và bảo mẫu, sau này em phải học cách làm một bà thiếp hạnh phúc, cơm bưng nước rót, không tốt sao? Trương Dịch cười nói. Ba ba nhăn mũi, ôm chặt lấy cơ thể Trương Dịch. Cảm giác như anh đang coi em là chim trong lồng vàng vậy. Em đã nói rồi, sau này em muốn ra nước ngoài, âm nhạc là ước mơ của em. Vậy thì anh sẽ mời những nhạc sĩ giỏi nhất đến, dạy gia sư cho COM. Trương Dịch cười nói. Ba ba thực sự hoàn toàn thua Trương Dịch rồi, hừ, có tiền thật tốt, có thể làm bất cứ điều gì mình muốn. Đương nhiên rồi, nếu không thì em nghĩ sao, tại sao có nhiều người vì tiền mà có thể không cần cả mạng sống? Trương Dịch cười nói.
Ba ba nghĩ một lát, thấy lời Trương Dịch nói có lý. Trước đây cô cũng rất ghét những người quá coi trọng vật chất, nhưng từ khi trải qua một số chuyện, suy nghĩ của cô cũng thay đổi rất nhiều. Trương Dịch là một người đàn ông khiến cô cảm thấy rất hạnh phúc, nuông chiều cô, yêu thương cô, còn có thể thỏa mãn mọi lòng hư vinh và điều kiện vật chất của cô. Người đàn ông như vậy giống như một tấm lưới được dệt bằng mật ong. Dù biết rằng nếu bỏ qua thì sẽ bị mắc kẹt trong lồng không thể thoát ra được, nhưng vẫn không kìm được sự say mê của mình đối với hắn. Cứ tiếp tục như vậy đi, những chuyện sau này cứ để sau này tính tiếp. Ba ba nhắm mắt lại, đắm chìm trong sự nuông chiều của Trương Dịch dành cho cô. Nhưng kết quả là sáng hôm sau Trương Dịch tỉnh dậy, ba ba lại một lần nữa biến mất. Trên bàn vẫn đặt trứng ốp la do chính tay cô chiên, nhưng người và quần áo thì đã không còn. Trương Dịch xoa đầu mình, quái nữa à, ban đêm đến đây vui vẻ với tôi, trời sáng là biến mất. Nhưng rất nhanh, hắn đã nhìn thấy một tờ giấy trên bàn, trên đó là lời nhắn của ba ba dành cho hắn. Trương Dịch, em lại tự ý rời đi rồi, lần này em sẽ đi lâu hơn một chút, vì có một số chuyện em phải đi xử lý. Đợi em giải quyết xong chuyện bên cạnh mình, em sẽ tìm anh. Ký tên ba ba. Thật là một cô bé bí ẩn mà. Trương Dịch bất lực thở dài, có thể thấy cô bé này vẫn còn một số bí mật gì đó trên người mà chưa nói cho hắn biết. Nghe giọng điệu của cô ấy thì có vẻ mối quan hệ với Viên Chí Quốc không lớn lắm. Xem ra vấn đề có lẽ nằm ở mẹ cô ấy. Sẽ là chuyện gì đây? Trương Dịch xoa cằm suy nghĩ một lát. Cô bé này thật sự rất mạnh mẽ, chuyện gì cũng muốn tự mình giải quyết. Chỉ có điều, lần này hắn cũng đã có kinh nghiệm. Hắn rút điện thoại của mình ra, mở một phần mềm, trên đó lập tức xuất hiện một bản đồ radar. Vị trí của hắn và vị trí của ba ba được hiển thị rõ ràng. Công nghệ thay đổi cuộc sống mà. Trương Dịch cảm thán nói. Ba ba rời khỏi biệt thư của Trương Dịch, quay đầu nhìn lại, trong mắt cô hiện lên vẻ hạnh phúc vô cùng. Chỉ là trong hạnh phúc đó, lại xen lẫn một chút phức tạp và bất lực. Trương Dịch, em không muốn trở thành phiền phức của anh. Đợi em sẽ giải quyết xong vấn đề rồi tìm anh. Trong ánh mắt cô lóe lên vẻ kiên quyết, sau đó cô lên một chiếc taxi bên đường. Khi đi qua một cửa hàng túi xách ở khu vực trung tâm, cô xuống xe mua một chiếc túi vải buồm rất chắc chắn, sau đó đến ngân hàng gần đó. Đến khi ra khỏi ngân hàng, chiếc túi đã căng phồng. Rời khỏi ngân hàng, cô cẩn trọng nhìn xung quanh, sau đó lại tìm một chiếc taxi, hướng về vùng ngoại ô của thành phố Thiên Hải. Hơn một tiếng sau, chiếc xe dừng lại ở phố Vườn Hoa ở ngoại ô. Là một trong những khu dân cư bình dân nổi tiếng của thành phố Thiên Hải, phố Vườn Hoa này có chút đặc biệt. Nó không được coi là một khu phố tốt, những người sống ở đây cũng không phải là người giàu có. Nhưng so với nơi thuê nhà của những nhân viên văn phòng bình thường thì rõ ràng tốt hơn nhiều. Vì vậy, nói chung, những người sống ở nơi này, nhiều nhất là những người tình nhỏ được bao nuôi. Hoặc một số người từng giàu có nhưng lại sa sút chuyển đến đây. Ba ba ôm chiếc túi vải buồm trong tay, kéo mũ xuống và bước vào khu dân cư. Đi dọc theo con đường quen thuộc lên thang máy, sau đó đi đến cửa, chậm rãi mở cửa phòng. Ba ba cẩn thận hé nửa người vào trong phòng, nhìn xung quanh không có ai, cô mới thở phào nhẹ nhõm, sau đó nhẹ nhàng bước vào phòng. Nhưng khi đóng cửa lại, chiếc cửa phòng hơi cũ đã phát ra tiếng két khiến người ta phải rợn cánh tay. Ba ba giật mình, vội vàng muốn nhanh chóng bước vào phòng. Ôi, không phải là ba ba sao? Cuối cùng cô cũng chịu về rồi à? Ngay lúc cô đi ngang qua bếp, giọng nói lạnh lẽo của một người đàn ông đột nhiên vang lên. Ba ba giật mình, sau đó vội vàng quay người đối diện với người đàn ông đó. Nhưng khi nhìn thấy người đàn ông trước mặt, trên khuôn mặt ba ba lập tức hiện lên vẻ ghét bỏ nồng đậm. Bởi vì lúc này hắn ta chỉ mặc một miếng trên người, dưới người cũng chỉ mặc một chiếc quần ngủ rộng rãi. Lúc này một tay cầm một chai bia, ánh mắt như cá chết từ trên người ba ba trượt qua từng tấc một cách tham lam. Đây là nhà của tôi muốn về lúc nào thì liên quan gì đến anh? Ba ba lạnh lùng nói. Người đàn ông nghe vậy thì cười nhạo, đưa tay nắm chặt, chiếc lon bia trong tay bị bẹp bẹp. Ba ba, dù sao thì với mối quan hệ của tôi và mẹ cô cũng phải gọi tôi một tiếng ba chứ. Cô nói chuyện với ba như vậy à? Ba ba nghe vậy thì hít sâu một hơi, ánh mắt lạnh lẽo nói, im miệng, anh là cái thứ gì? Ba ruột của tôi là quan chức cấp cao của thành phố Thiên Hải, anh là cái thứ gì? Lúc này, một giọng nói sắc bén của một người phụ nữ vang lên từ phía sau ba ba. Ba ba, sao con lại nói chuyện với chú Vương như vậy? Một người phụ nữ mặc bộ đồ ngủ gợi cảm, ngực chân bước ra khỏi phòng, tức giận phê bình ba ba. Bà đã gần 50 tuổi nhưng trông chỉ khoảng 40 tuổi, đôi mắt và lông mày giống ba ba đến 6, 7 phần, dù thân hình hơi lỏng lẻo nhưng nhìn chung vẫn khá ổn. Người phụ nữ đã già nhưng vẫn còn phong vị. Không cần nói cũng có thể đoán được, bà chính là mẹ của ba ba. Thấy ba ba cãi lại người tình của mình, mẹ ba ba rất tức giận.
Ba ba nghe thấy giọng nói của mẹ mình thì trái tim lạnh đi một nửa, nhưng cảnh tượng như vậy đã không phải lần đầu tiên xảy ra. Cô hít sâu một hơi, sau đó lạnh mặt quay người đi về phòng. Đợi một chút, trong túi cô có gì? Người đàn ông đột nhiên nhìn chằm chằm vào chiếc túi của ba ba và hỏi. Ba ba trong lòng giật mình, nếu người đàn ông tham lam này biết bên trong là 2 triệu tiền mặt, chắc chắn hắn ta sẽ cướp hết. Mà với tính cách ngốc nghếch của mẹ mình, có lẽ còn giúp người ta cùng nhau. Cô hít sâu một hơi, giả vờ vô tình quăng chiếc túi lên vai, liên quan gì đến anh là ai? Thái độ khinh miệt cộng thêm khiêu khích này khiến ánh mắt người đàn ông càng ngày càng trở nên thú vị, mà thái độ của ba ba cũng khiến hắn ta không còn tò mò về những thứ bên trong chiếc túi nữa. Ba chỉ quan tâm con thôi mà, bây giờ con mới 18 tuổi, đã trưởng thành rồi, trở thành một người phụ nữ tốt lắm. Ba sợ con ở bên ngoài bị kẻ xấu bắt nạt. Miệng nói như vậy nhưng trong mắt hắn ta vẫn là sự thèm thuồng đối với cơ thể ba ba. Mẹ ba ba nghe vậy, còn cảm động nói với ba ba này, chú Vương quan tâm con nhiều như vậy. Bây giờ mẹ và chú đã ở bên nhau rồi, vài ngày nữa là đi đăng ký kết hôn, con gọi chú một tiếng ba thì sao? Ba ba tức giận trừng mắt nhìn người phụ nữ đã sinh ra mình, quay đầu bước vào phòng của mình, sau đó đóng cửa lại rầm một cái. Cạch, một tiếng. Tiếng đóng cửa mạnh mẽ làm mẹ ba ba giật mình. Bà ôm lấy ngực mình đang phập phồng, nói với người đàn ông trước mặt với vẻ xin lỗi anh, Vị Sâm. Tính cách con gái em giống ba nó, cứ như vậy đó, anh không tức giận chứ? Bà rất căng thẳng với người đàn ông trước mặt, có thể nói trong mắt bà, người đàn ông này thậm chí còn quan trọng hơn cả con gái bà. Kết hôn với Viên Chí Quốc hơn 10 năm, trong mắt ông ta chỉ có công việc. Mà Từ Văn Huyền là một người phụ nữ xinh đẹp và lãng mạn, khao khát tình yêu tuyệt vời nhất. Trước đây ở bên Viên Chí Quốc, cũng chỉ vì ôm ấp ảo tưởng về vị tổng tài bá đạo. Ban đầu chỉ mong ông ta dù có vẻ lạnh lùng một chút nhưng đối với mình thì lại nhiệt tình. Nhưng cuộc sống sau khi kết hôn đã cho bà cảm nhận được thực tế, trong mắt Viên Chí Quốc công việc mới là quan trọng nhất, còn gia đình thì bị xếp sau. Có lẽ ông ta là một cán bộ tốt nhưng tuyệt đối không phải là một người chồng đủ tư cách. Vì vậy, Từ Văn Huyền luôn u uất. Cho đến khi gặp được Vị Sâm, bà mới tìm lại được sự nhiệt huyết và lãng mạn của thời trẻ, từ đó không thể kiềm chế được. Thậm chí vì ông ta mà không tiếc ly hôn với Viên Chí Quốc. Vị Sâm nghe Từ Văn Huyền nói lời xin lỗi, vẻ mặt thương xót đưa tay vuốt tóc bà. Đồ ngốc, sao anh có thể trách em được? Ba ba bây giờ hơi nổi loạn là chuyện bình thường, anh thấy, đã đến lúc chúng ta đưa mối quan hệ của mình tiến thêm một bước rồi. Chỉ có như vậy, gia đình ba người chúng ta mới có thể mãi mãi sống bên nhau. Trong mắt Vị Sâm lóe lên một tia tàn nhẫn và quyết đoán. Lần này ba ba mất tích quá lâu, dần dần khiến hắn ta có cảm giác mất kiểm soát. Để tránh đêm dài lắm mộng, hắn ta quyết định nhân cơ hội này nhanh chóng ra tay, hái quả ngọt mà mình đã khao khát từ lâu. Đến lúc đó, cho dù là quan chức cấp cao của thành phố Thiên Hải là Viên Chí Quốc, cũng phải mặc cho hắn ta đòi hỏi. Nghĩ đến đây, hắn ta kích động liếm môi, trong mắt tràn đầy sự phấn khích và điên cuồng. Ba ba trở về phòng của mình, nhìn xung quanh phòng, từ bên cạnh cửa đẩy một chiếc tủ quần áo nhỏ lại, chặn chặt cửa phòng, lúc này mới như mất hết sức lực ngã vật xuống chiếc giường nhỏ. Trong đầu hiện lên hình ảnh vừa rồi của mẹ và người đàn ông kia, khóe miệng cô nở một nụ cười tự giễu. Hừ, cô cảm thấy mình thật sự ngu ngốc, đến lúc này rồi mà vẫn không thể buông bỏ mẹ. Trong lòng cô hận ba Viên Chí Quốc, nếu không thì cũng sẽ không kiên quyết lựa chọn sống cùng mẹ khi ba mẹ ly hôn. Nhưng sau đó cô mới phát hiện ra, quan niệm của mẹ về phương diện đó khiến cô cảm thấy rùng mình. Rõ ràng trong nhà còn có đứa con gái đã lớn, vậy mà lại ngang nhiên đưa người đàn ông háo sắc đó về nhà. Mà người đàn ông đó trong ngôi nhà này cũng ngày càng buông thả, ánh mắt nhìn cô đều bắt đầu mang theo ngọn lửa trần trụi. Nếu không phải vì còn có chút kiêng dè với Viên Chí Quốc, có lẽ ba ba đã bị hắn ta ra tay rồi. Đây cũng là lý do tại sao lần trước ba ba đến văn phòng chính quyền thành phố tìm Viên Chí Quốc. Cô vốn định đến tìm Viên Chí Quốc giúp đỡ nhưng khi ba con gặp nhau, những mâu thuẫn dồn nén đã bùng phát không thể kiềm chế. Viên Chí Quốc muốn mắng ba ba ăn mặc loè loẹt, nghiêm mặt giáo huấn cô. Còn ba ba thì căm hận Viên Chí Quốc không quan tâm đến gia đình, khiến cô và mẹ bây giờ rơi vào cảnh này. Vì vậy, cuối cùng hai người vẫn không vui vẻ mà chia tay. Ba ba nhìn chiếc túi vải bạt bên cạnh, bên trong đựng 2 triệu tiền mặt. 1 triệu là do cô tự kiếm được trong thời gian này, 1 triệu còn lại là cô quẹt thẻ của Trương Dịch. Lý do cô đến những nơi như hộp đêm để kiếm tiền là vì cô muốn chấm dứt cuộc sống hiện tại. 2 triệu này vốn là cô định dùng để lén lút đến học viện âm nhạc Đức. Nhưng bây giờ thì khác rồi, cô đã gặp được Trương Dịch. Cô quyết định ở lại, ở bên cạnh người đàn ông có thể huy động cả thành phố tìm kiếm cô. Cô gái 18 tuổi, đang ở độ tuổi dễ rung động, khao khát tình yêu trong lòng cô giống như một đống củi khô,
chỉ cần một tia lửa nhỏ là có thể bùng cháy ngùn ngụt. Nhưng cô không muốn gia đình mình trở thành gánh nặng của Trương Dịch. Nếu Viên Chí Quốc biết cô và Trương Dịch ở bên nhau, chắc chắn Viên Chí Quốc sẽ gây khó dễ cho hắn. Nhưng điều khiến cô sợ nhất là người mẹ gần 50 tuổi nhưng đầu óc chỉ toàn tình yêu lãng mạn của mình, cùng với người đàn ông tham lam bên cạnh bà. Nếu họ thêm dầu vào lửa, chắc chắn sẽ gây ra ảnh hưởng rất lớn đến Trương Dịch. Vì vậy, 2 triệu này thực ra là tiền an cư cho mẹ cô. Nhìn vào số tiền này, ít nhất thì sau này người đàn ông đó sẽ đối xử tốt với bà. Nhưng ba không thể ngờ rằng, vừa về đến nhà đã xảy ra một cảnh tượng như vậy. Thái độ của mẹ cô đối với cô và đối với Vị Sâm hoàn toàn khác nhau, khiến lòng cô lạnh ngắt. Ba nhắm mắt lại, từng tia nắng xuyên qua rèm cửa sổ chiếu vào mặt cô, có chút ấm áp đứt quãng. Dưới sự kích thích của hơi ấm của ánh nắng, 2 hàng nước mắt lặng lẽ chảy dài trên khóe mắt cô. Cả đêm qua tơi bời, cô cũng có chút mệt mỏi, lúc này lại buồn bã trong lòng, liền từ từ ngủ thiếp đi. Không biết qua bao lâu, ba đột nhiên tỉnh giấc từ trong mơ, cô nghe thấy tiếng tủ bị đẩy ra, lập tức giật mình bật dậy khỏi giường. Chát, ba đưa tay bật đèn trong phòng, lúc này trời đã tối, không biết cô đã ngủ một ngày. Lúc này, bên cửa phòng thò ra nửa khuôn mặt đê tiện, đang hì hì cười với cô. Ba, em tỉnh rồi à? Ba tê cả da đầu, tay chân rất thành thạo lấy một cây gậy bóng chày dưới gối chỉ vào Vị Sâm. Cút cho tôi. Cô không ngờ người đàn ông này lại to gan dám xông vào phòng cô. Đừng kích động chứ, dù sao chúng ta cũng đã ở bên nhau lâu như vậy rồi. Ban đầu tôi muốn dùng cách hòa bình để đối xử với em. Chỉ tiếc là em không nghe lời, không cho tôi cơ hội nào cả. Ôi, uổng phí công sức của tôi, muốn làm người ba tốt của em. Thấy ba đã tỉnh lại, Vị Sâm cũng không còn cẩn thận nữa, dùng sức đẩy cửa phòng ra, để chân nửa người trên chặn ở cửa phòng. Lòng bàn tay ba đã bắt đầu đổ mồ hôi, tim cũng đập thình thịch, cô chỉ là một cô gái 18 tuổi. Mặc dù có thể giả vờ là một người phụ nữ ngoài 20 tuổi trong hộp đêm nhưng không có nghĩa là cô có thể đối mặt thành thạo với cảnh tượng này. Anh mau ra ngoài cho tôi, nếu không tôi sẽ gọi người đến, mẹ tôi đang ở ngay bên cạnh. Ba quát lớn. Hi hi, em gọi đi, nếu tôi sợ em gọi, tôi đã không thể làm ba em. Vị Sâm cười rùng rợn. Ba, có chuyện gì to tát đâu mà con phải kích động như vậy. Mẹ của ba xuất hiện ở cửa phòng, đứng dựa vào tường từ xa, thấy cảnh tượng trước mắt dường như không hề bận tâm, rất lười biếng khoác tay hắn ta. Mẹ, ba kinh ngạc, cảnh tượng trước mắt dường như đang nói với cô một sự thật mà cô không muốn tin nhất. Hành động của người đàn ông đê tiện trước mắt này lại được mẹ cô ngầm đồng ý. Ba, cả người mẹ đều là của Vị Sâm, anh ấy muốn làm gì thì mẹ cũng sẽ ủng hộ. Con là con gái của mẹ, lẽ nào không nên vì mẹ mà suy nghĩ sao? Hơn nữa, mẹ nhớ con vẫn còn là con gái nhỉ? Kỹ thuật của Vị Sâm rất tốt, để anh ấy giúp con một tay. Mẹ dám đảm bảo chỉ cần con thử một lần, sẽ không bao giờ quên được cảm giác này, từ đó yêu anh ấy đến phát điên. Mẹ của ba vô cùng phấn khích. Vị Sâm cười quay lại nhìn mẹ của ba, em yêu yên tâm, anh sẽ không vì ba mà không yêu em đâu, 2 mẹ con đều là bảo bối của anh. Mẹ của ba cười quyến rũ với hắn ta, đồ chết tiệt, vậy là anh đã thỏa mãn được nguyện vọng của mình rồi sao? Em chỉ hy vọng sau này anh đừng đi chơi bời bên ngoài nữa. Có 2 mẹ con chúng em, không tin là không bằng những con yêu tinh bên ngoài. Ba đứng tại chỗ, lúc này trái tim đã hoàn toàn lạnh ngắt. Lời nói của mẹ cô như hàng ngàn con dao băng giá, cứa vào người cô đến máu thịt mơ hồ. Khuôn mặt cô tái nhợt, đôi tay run rẩy đến mức gần như không cầm nổi cây gậy bóng chày. Mẹ ruột của cô lại vì muốn làm hài lòng người đàn ông của mình mà bán đứng cô. Cút đi, cút hết đi cho tôi. Ba tức giận hét lên. Vị Sâm cười đê tiện đi tới, hi hi, em sẽ không thật sự cho rằng có một cây gậy là có thể dọa được anh chứ. Gậy á, anh cũng có, còn rất to và rất thô nữa. Anh dám động vào tôi, Viên Chí Quốc sẽ không tha cho anh đâu, ba hét lớn. Hừ, Viên Chí Quốc, ông ta là người cực kỳ sĩ diện, nếu biết vợ và con gái của mình thế này, ông ta chỉ có thể quỳ xuống cầu xin tôi đừng nói ra ngoài, ha ha ha. Vị Sâm cười lớn một cách ngạo mạn. Vị Sâm cười lớn lao về phía ba, lúc này trong mắt hắn ta tràn đầy sự điên cuồng và đê tiện. Người đẹp yếu đuối trước mặt này, hắn ta đã thèm khát từ lâu. Ban đầu quyến rũ vợ của Viên Chí Quốc, vốn là vì nhìn trúng nguồn lực và tiền bạc của bà ta. Nhưng không ngờ cô con gái đó lại từng năm lớn lên xinh đẹp như hoa như ngọc, còn động lòng người hơn cả mẹ cô ta. Bây giờ mẹ của ba ngày càng lớn tuổi, cũng ngày càng khó có thể thỏa mãn được khẩu vị của hắn ta. Mà mục tiêu tiếp theo, chẳng phải chính là người đẹp yếu đuối này sao? Nghĩ đến việc có thể ăn một bữa cơm mẹ con thơm phức, hơn nữa còn là vợ cũ và con gái ruột của quan chức cấp cao thành phố Thiên Hải Viên Chí Quốc,
Vị Sâm kích động đến mức muốn cười lớn. Em yêu, em hãy theo anh đi. Vị Sâm cười lớn đưa tay ra nắm lấy ba ba. Ba ba mặt tái nhợt, vung cây gậy bóng chảy trong tay đập về phía Vị Sâm. Ầm, một tiếng. Cây gậy bóng chảy đập vào cánh tay của Vị Sâm nhưng cũng bị hắn ta phản đòn nắm chặt. Mẹ của ba ba ở phía sau hét lên một tiếng, đừng làm Vị Sâm bị thương, ba ba con điên rồi sao? Tại sao lại chống cự chứ? Chẳng lẽ chúng ta một nhà ba người hòa thuận ở bên nhau không tốt sao? Cánh tay của Vị Sâm sưng lên một cục lớn nhưng hắn ta lại liếm môi đắc ý nhìn ba ba, quả nhiên đủ hoang dã, tiếp theo hãy để anh nếm thử xem sự hoang dã của em đủ lớn đến mức nào. Ba ba từng bước lùi lại, bị cảnh tượng đáng sợ trước mắt làm cho mặt tái nhợt. Càng khiến cô tuyệt vọng hơn là mẹ ruột của cô đang đứng không xa trước mặt, vẻ mặt lo lắng nhưng lại đau lòng vì tên súc sinh kia. Trương Dịch, ba ba vô thức gọi tên Trương Dịch, lúc này Trương Dịch lại trở thành sợi cỏ cứu mạng duy nhất trong lòng cô. Thậm chí ngay cả ba cô là Viên Chí Quốc cũng bị ba ba xếp xuống vị trí phía sau. Mà ngay khi Vị Sâm cười lạnh rùng rợn từng bước tiến về phía ba ba thì cánh cửa phía sau như thể nghe thấy tiếng gọi của ba ba, phát ra một tiếng ầm thật lớn. Ba người đều sững sờ, là ai? Mẹ của ba ba có chút hoảng sợ hỏi, chuyện này chính là cái gọi là chuyện xấu trong nhà không nên để lộ ra ngoài. Bà ta muốn để Vị Sâm nhanh chóng giải quyết xong, tạo thành sự thật đã rồi với con gái mình. Nhưng nếu lúc này có người đến quấy rầy thì thật tệ rồi. Bà ta định đi qua, đuổi người đến đi, sau đó ra hiệu cho Vị Sâm nhanh chóng hành động. Nhưng người ở cửa không hề có bất kỳ phản hồi nào. Ngay sau đó, cánh cửa vốn đã lung lay sắp đổ ầm một tiếng bay ra ngoài, đập thẳng vào trong phòng khách. Bụi bay mù mịt, căn phòng cũng trở nên hỗn loạn. Ba người đều trợn tròn mắt, ai nấy đều vô cùng kinh ngạc, không biết là ai lại có thể phá cửa xông vào. Chỉ có ba ba, đôi mắt to đẹp mở to không thể tin nổi, sau đó nhìn về phía cửa. Từ cửa chậm rãi bước vào hai người. Một người khoảng 25, 26 tuổi, trẻ trung tuấn tú, vẻ mặt lạnh như băng. Một người khoảng 30 tuổi, khuôn mặt đen nhẻm, thân hình cường tráng cao lớn oai vệ. Trong mắt ba ba chảy ra hai hàng nước mắt trong veo, khi cô tuyệt vọng nhất, Bạch Mã hoàng tử trong lòng cô thực sự đã nghe thấy tiếng gọi của cô đến cứu cô. Trương Dịch, anh thực sự đến rồi sao? Cô cười như hoa lê dính mưa, như đang nằm mơ không dám tin vào những gì đang xảy ra trước mắt. Hoặc có lẽ, tất cả mọi thứ hôm nay đối với cô đều là cơn ác mộng đáng sợ nhất. Trương Dịch nhìn thấy ba ba mặt tái nhợt khóc như mưa như gió, vẻ lạnh lùng trên mặt đột nhiên nở một nụ cười dịu dàng. Đừng sợ, có anh ở đây. Không có gì khiến ba ba cảm thấy yên tâm hơn nụ cười và lời hứa của Trương Dịch lúc này. Nỗi sợ hãi của cô biến mất, trong lòng lúc này chỉ còn tràn đầy hạnh phúc. Thực ra Trương Dịch đã âm thầm cài đặt định vị trong điện thoại của ba ba, chỉ là một chức năng nhỏ trong điện thoại nhưng vị trí của cô luôn được hắn nắm chắc trong tay. Hắn không trực tiếp xuất hiện trước mặt ba ba mà chọn đi cùng Lưu Tử Hào. Bởi vì trong lòng hắn vẫn còn rất nhiều tò mò về thân thế của ba ba. Ví dụ như, tại sao cô ấy lại đến hộp đêm? Với tư cách là con gái của quan chức cấp cao thành phố Thiên Hải, cho dù rất cần tiền cũng không đến mức phải làm như vậy. Trừ khi, cô ấy có lý do bắt buộc phải có tiền và lý do đó đủ để cô ấy từ bỏ gia giáo của mình. Mặt khác, tại sao ba ba lại lén lút rời xa hắn, sau đó nói rằng sẽ đi giải quyết chuyện gì đó? Đôi khi tò mò sẽ hại chết mèo nhưng đôi khi thực sự sẽ cứu được một người. Thực ra Trương Dịch cũng khá rảnh rỗi, bây giờ ngoài việc tán gái ra thì cũng không có việc gì khác để làm nên hắn đã dẫn theo Lưu Tử Hào đi theo. Họ tận mắt nhìn thấy ba ba đến ngân hàng lấy một túi tiền mặt lớn, sau đó theo cô vào trong khu dân cư. Sau đó thấy cô vào nhà, Trương Dịch biết địa chỉ nhà nên định rời đi. Nhưng khi hắn đang mua một bao thuốc lá ở cửa hàng tạp hóa bên ngoài khu dân cư, hắn đã tiện miệng trò chuyện với bà chủ ở đó, mới phát hiện ra tình hình tồi tệ hiện tại của gia đình ba ba. Vì vậy, hắn đã đưa ra một quyết định dứt khoát. Thuê căn nhà đối diện nhà ba ba. Ban đầu, gia đình ba người đối diện rất không muốn nhưng Trương Dịch vừa mở miệng đã đưa cho họ gấp 30 lần giá thị trường, khiến họ không có chỗ để từ chối. Thực ra, nếu không sợ phiền phức, Trương Dịch đã muốn mua thẳng luôn rồi. Nhưng dù hắn có nhiều tiền nhưng thời gian lại rất quý giá, không đến mức lãng phí cả buổi chiều của mình vì trăm ngàn. Bây giờ, hắn rất mừng vì mình đã đưa ra quyết định như vậy. Nếu không thì lúc này ba ba rất có thể đã bị tên đàn ông đồi trụy trước mắt này làm nhục. Nghĩ tới đây, ánh mắt Trương Dịch nhìn về phía người đàn ông hèn mọn, bỉ ổi kia tràn ngập sát khí. Các người rốt cục là ai? Sao lại xông vào nhà chúng tôi? Mau cút đi, tôi sẽ báo cảnh sát đấy. Người đàn ông hèn mọn thấy Trương Dịch và Lưu Tử Hào xuất hiện ở nơi này đã cảm thấy không ổn, vừa sợ vừa giận hô to. Mẹ của ba ba vội tiếp lời, đây là chuyện gia đình chúng ta, không có liên quan gì với các người cả, mau đi đi. Hai mắt Trương Dịch nhìn thoáng qua, phất tay khẽ,
hất mẹ ba ba sang một bên. Dù sao cũng là mẹ ruột của cô, hắn ra tay cũng vừa phải, chỉ đẩy ngã bà ta nhưng cũng không nặng tay. Cho dù thế nào đi nữa, chỉ có ba ba mới có quyền quyết định xử lý ra sao. Đàn ông khó đoán được ý nghĩ của phụ nữ. Trương Dịch không muốn bởi vì bà ta mà ảnh hưởng tới quan hệ giữa mình và ba ba. Nhưng đối với người đàn ông hèn mọn bỉ ổi kia, Trương Dịch không khách sáo chút nào. Dám ra tay với cô gái của hắn, ha ha, đời này mày đừng mong gặp phụ nữ nữa. Rầm, Trương Dịch đi tới, tung một quyền bất ngờ về phía Vị Sâm, đấm sâu vào bụng hắn. Vị Sâm phun ngay một búng máu tươi tại chỗ. Nhưng hắn ta còn chưa kịp cất tiếng kêu thảm thiết, Trương Dịch đã vung một cước, đá thẳng vào giữa hai chân hắn ta. Đối với đàn ông, nỗi đau lớn nhất cũng chỉ đến thế mà thôi. Vị Sâm kêu lên một tiếng thảm thiết như heo bị chọc tiết, sau đó trợn trắng mắt ngất lịm. Trương Dịch tiện tay ném hắn ta sang một bên. Máu trong quần hắn ta giờ bắt đầu trào ra. Ô, tôi còn tưởng có màu vàng chảy xuống cơ. Trương Dịch cau mày, nói vẻ nghi hoặc. Mặc dù thứ đồ chơi này gọi là trứng nhưng không ngờ bên trong không có lòng đỏ, đúng là khiến người ta mất hứng. Mẹ ba ba sợ hãi, kêu khóc thảm thiết, Vị Sâm, không. Cuối cùng anh là ai lại dám đối xử với anh ấy như vậy, nhất định tôi sẽ không bỏ qua cho anh. Anh có biết chồng cũ của tôi là lãnh đạo cao cấp thành phố Thiên Hải không? Nhất định tôi sẽ khiến anh phải trả giá đắt. Khi thấy công cụ hạnh phúc của mình bị Trương Dịch hủy diệt, mẹ ba ba đau đớn đứt ruột, tức giận chỉ vào hắn mắng. Trương Dịch lạnh lùng nhìn bà ta, ánh mắt tràn đầy vẻ khinh bỉ và coi thường. Nể mặt ba ba tôi sẽ không động tới bà. Nhưng bà tưởng bản thân là thứ gì ghê gớm sao? Chỉ là một con chó cái phát tình mà thôi, không ngờ có thể bán đứng cả con gái ruột của mình. Đồ hạ tiện. Nếu bà ta là đàn ông thì đã bị Trương Dịch tát cho rơi răng, tiện con đá cho mấy cú. Nhưng hiện tại ba ba đang ở đây, vì giữ hình tượng của mình trong mắt cô, hắn mới không ra tay. Nhưng nếu bà ta dám được voi đòi tiên, Trương Dịch cũng sẽ không nương tay tẹo nào. Ba ba đi tới, ôm chặt Trương Dịch từ phía sau. Trương Dịch, cảm ơn anh. Giọng cô tràn đầy lòng biết ơn, nếu không có Trương Dịch đến kịp thời, cô không thể tưởng tượng được chuyện gì sẽ xảy ra tiếp theo. Trương Dịch vỗ nhẹ vào bàn tay mềm mại của ba ba, bị thân hình đầy đặn, quyến rũ của ba ba ôm chặt, khiến hắn cũng cảm thấy hơi bối rối. Tiếp theo xử lý bọn họ thế nào, tùy em quyết định. Trương Dịch cười nói. Ba ba nhìn chằm chằm người đàn ông đã bị phế bỏ nằm trên đất như một con chó chết với vẻ ghê tởm. Đột nhiên, lông mày cô dựng đứng, cô dẫm mạnh lên mặt hắn ta hơn chục lần. Anh mà cũng đòi làm nhục tôi, đồ khốn nạn, sau này anh sẽ không còn làm đàn ông được nữa. Ba ba mắng chửi hả hê, dẫm nát mặt của Vị Sâm rồi mới dừng lại. Ngón tay của Vị Sâm khẽ động đậy, vì đau mà ngất đi, chỉ là phản ứng theo bản năng nhưng không tỉnh lại. Cảnh tượng đáng sợ này khiến cả mẹ của ba ba cũng sợ hãi. Bà rụt rè bò về phía sau, ba ba, mẹ chỉ muốn cho con một mái nhà thôi mà. Ba người chúng ta ở cùng nhau, nếu có thể tạo nên mối quan hệ như vậy, chúng ta sẽ không bao giờ phải xa nhau nữa. Trương Dịch và Lưu Tử Hào nhìn nhau, không thể tưởng tượng được trên thế giới này lại có người mẹ như vậy. Có lẽ tiểu thuyết đô thị máu chó nhất cũng không viết được nhưng trong thực tế lại thực sự xuất hiện. Ba ba nhìn người phụ nữ đã sinh ra và nuôi dưỡng cô 18 năm, trên mặt lộ vẻ lạnh lùng. Kể từ khi bà dung túng cho Vị Sâm đến đây với ý định làm nhục cô, tình mẫu tử giữa ba ba và bà đã hoàn toàn chấm dứt. Cô quay người, lấy chiếc túi vải thô dày trên giường, rồi ném mạnh xuống chân mẹ mình. Đây là 2 triệu, mẹ đã sinh ra và nuôi dưỡng con 18 năm, con trả lại cho mẹ. Từ hôm nay trở đi, con và mẹ không còn bất kỳ mối quan hệ nào nữa. Giọng nói của ba ba tràn đầy sự lạnh lùng. Ánh mắt Trương Dịch lóe lên, lúc này hắn mới hiểu được ý nghĩa của những lời ba ba nói trước đó. Hóa ra, cô muốn dùng 2 triệu này để chấm dứt mối quan hệ với mẹ mình. Thật vậy, nếu không làm như vậy, ba ba ở bên Trương Dịch rất có thể sẽ bị người phụ nữ ngốc nghếch này nhắm đến. Cho dù bà ta không đến đe dọa thì người đàn ông bên cạnh bà ta cũng sẽ không bỏ qua cơ hội tốt như vậy. Dù sao Trương Dịch cũng là người giàu nhất thành phố Thiên Hải. Một con cá béo như vậy, ai mà không muốn cắn một miếng. Hóa ra cô ấy lén lút trở về để giải quyết mối quan hệ gia đình, là không muốn gây rắc rối cho tôi. Trương Dịch thở dài trong lòng, mới hiểu được tấm lòng của ba ba. Hắn ôm vai ba ba, nói với mẹ cô, tiết kiệm 2 triệu này, đủ để bà sống cả đời rồi. Sau này tôi không muốn bà đến làm phiền cô ấy nữa, nếu không, tôi nhất định sẽ khiến bà hối hận. Mẹ của ba ba nhìn vào túi tiền trước mặt, nghiến răng, đột nhiên hét lên, anh nằm mơ đi. 2 triệu căn bản không đủ dùng, một cây bút kẻ mày của tôi còn phải mất mấy nghìn. Ba ba là con gái của tôi và Viên Chí Quốc, quan chức cấp cao của thành phố Thiên Hải, anh không thể không biết chứ. Chỉ cần tôi nói chuyện này với Viên Chí Quốc, anh sẽ chết chắc. Ba ba thấy mẹ mình đến lúc này vẫn không biết hối cải,
tức giận đến toàn thân run rẩy. Câm miệng, cô phát ra tiếng hét đau đớn tột cùng, bà còn mặt mũi nhắc đến ông ấy sao? Nếu ông ấy biết bà đã làm chuyện này với tôi, ông ấy nhất định sẽ giết chết bà. Ba dường như đã dùng hết sức lực để nói ra những lời này. Trương Dịch vội vàng ôm chặt cô vào lòng, nhìn cô gái xinh đẹp đau buồn này, hắn cảm thấy hơi đau lòng. Ngay cả sự bốc đồng ban đầu cũng bị kìm nén. Mẹ của ba mặt lúc xanh lúc trắng, đúng là Viên Chí Quốc tuy là một người nghiện công việc, đối với vợ mình cũng không đặc biệt để tâm. Nhưng đối với ba, đứa con duy nhất của mình, ông vẫn rất quan tâm. Có lẽ chỉ là không thể hiện rõ ràng nên khiến ba nghĩ rằng ông không yêu mình. Nhưng mẹ của ba biết, Viên Chí Quốc có thể vì ba mà từ bỏ hầu như tất cả mọi thứ của mình. Nếu chuyện này bị Viên Chí Quốc biết được, không biết người đàn ông trẻ tuổi trước mặt sẽ thế nào nhưng bà ta nhất định sẽ sống không bằng chết. Chúng ta đi thôi. Trương Dịch ôm vai ba nhẹ nhàng nói. Ba tức giận nhìn mẹ mình, đôi mắt đỏ hoe nhưng vẫn cố chấp lau khô nước mắt. Trương Dịch, chúng ta rời khỏi đây. Cô ôm chặt cánh tay Trương Dịch, lúc này người đàn ông này là người duy nhất có thể mang lại cho cô sự ấm áp. Trương Dịch và ba rời khỏi phòng, còn Lưu Tử Hào thì chịu trách nhiệm giải quyết cục diện hỗn loạn phía sau. Hắn ta liếc nhìn mẹ của ba đang ngây người, đầy vẻ khinh thường nói, con gái bà đúng là được bà bán với giá hời. Nhớ lấy, từ nay về sau bà không còn liên quan gì đến cô ấy nữa, nếu không, bà sẽ có kết cục rất thảm. Hắn ta chỉ tay vào Vị Sâm đang sống chết không rõ, bây giờ gọi 120 có lẽ vẫn có thể cứu được mạng hắn ta. Ồ, cái thứ trên người hắn ta có thể khiến bà sung sướng biết đâu cũng có cơ hội bảo vệ được đấy. Nghe xong câu này, đôi mắt của mẹ ba vốn đang co rúm trong góc lập tức sáng lên, sau đó vội vàng lấy điện thoại trong túi ra gọi điện. Alo, có phải 120 không? Người yêu tôi bị thương rồi, anh đến nhà tôi ngay đi. Lưu Tử Hào chậm rãi bước ra khỏi cánh cửa bị đập vỡ. Trương Dịch đưa ba rời đi, bên ngoài trời đã tối đen. Hắn cởi chiếc áo khoác trị giá hàng trăm ngàn đồng trên người đắp lên người ba. Đi thôi, chúng ta về nhà, anh dịu dàng nói. Về nhà? Ừ, chỉ có nhà của anh và em. Trương Dịch đưa ba trở về biệt thự của mình. Sau khi thoát khỏi gia đình phức tạp của mình, trong lòng ba cảm thấy hỗn độn. Nhưng khi nhìn người đàn ông cao lớn đẹp trai bên cạnh, người luôn yêu thương chiều chuộng mình, trong lòng cô lại ngập tràn hạnh phúc. Một thiếu nữ 18 tuổi, đang ở độ tuổi thanh xuân rực rỡ, khao khát tình yêu hơn bất cứ điều gì. Khi cô tuyệt vọng nhất, Trương Dịch đã giúp cô thoát khỏi biển khổ. Lúc này trong mắt cô, Trương Dịch chính là người đàn ông quan trọng nhất trong cuộc đời cô có thể hiến dâng mọi thứ vì anh. Trương Dịch, cảm ơn anh, sau này ba sẽ nghe lời anh mọi chuyện. Ba nở nụ cười hạnh phúc, áp sát vào người Trương Dịch. Ồ, nghe lời anh mọi chuyện sao? Trương Dịch cười, vậy chẳng phải anh có thể làm bất cứ điều gì anh muốn sao? Hắn đã nghĩ đến nhiều tư thế mà trước đây hắn vẫn muốn thử. Nhìn lại ba, thiếu nữ 18 tuổi, là một cô bé hợp pháp. Loli có 3 điều tốt, nhẹ nhàng, mềm mại và dễ đẩy ngã. Khuôn mặt quyến rũ và thân hình không thể bỏ qua, cộng với sự dẻo dai hoàn hảo của cơ thể, sau này có thể thử nhiều tư thế. Ba ngoan ngoãn gật đầu. Bất kể sau này anh đối xử với em thế nào, em cũng sẽ ở bên anh. Cô ôm chặt Trương Dịch, như thể ôm lấy hạnh phúc lớn nhất trong cuộc đời mình, hoặc là sợi rơm cứu mạng cuối cùng. Ánh mắt Trương Dịch thoáng hiện lên vẻ thương hại, hắn nhẹ nhàng đưa tay vuốt ve đầu cô. Thân thế của ba rất đáng thương. Mặc dù con gái của một quan chức cấp cao ở thành phố Thiên Hải nghe có vẻ rất oai, nhưng Trương Dịch đã gặp Viên Chí Quốc, hắn có thể cảm nhận rất rõ ràng từ ông phong cách cứng rắn của một người xuất thân từ quân ngũ, cũng như sự trung thành tuyệt đối với công việc. Những người đàn ông như vậy mới đủ tư cách trở thành quan chức cấp cao của trung tâm kinh tế thành phố Thiên Hải này. Nhưng những người đàn ông như vậy lại rất khó để trở thành một người cha đủ tư cách. Còn mẹ cô, thậm chí còn không cần phải nhắc đến, thậm chí không thể gọi là con người. Vì dục vọng của bản thân, thậm chí có thể tặng con gái cho người khác. Nếu không phải vì bà ta là mẹ ruột của ba, lúc đó Trương Dịch ở nhà ba, thậm chí còn có ý định giết bà ta. Lúc này trong lòng ba rất trống rỗng, vì cô đã hoàn toàn tuyệt vọng với tình cảm gia đình. Bất cứ ai trải qua cú sốc như vậy cũng không thể bình tĩnh được. Nói tương đối thì ba đã rất mạnh mẽ rồi, ít nhất cô vẫn chưa suy sụp. Cô ấy giống như một chú mèo hoang, tinh nghịch đáng yêu nhưng lại mang theo chút hoang dã. Tuy nhiên, đó chỉ là vì cô ấy từng bị tổn thương rất sâu nên không dễ dàng tin tưởng người khác. Nhưng khi cô ấy mở lòng với bạn, sự dịu dàng đó không thua kém bất kỳ ai. Đúng rồi, có một chuyện anh phải cẩn thận một chút. Ba đột nhiên ngẩng đầu lên, trong mắt lộ ra vẻ lo lắng. Ồ, chuyện gì vậy? Có phải là ba em sẽ đến gây rắc rối cho anh không? Trương Dịch tò mò hỏi. Sẽ không đâu,
cả ngày Viên Chí Quốc chỉ chú tâm vào công việc, không có thời gian quản tôi đâu. Ba lắc đầu, rồi lo lắng nói, là về cái tên khốn nạn đó. Nhắc đến tên khốn nạn Vị Sâm, ánh mắt ba trở nên sắc bén, hận không thể chặt hắn ta thành từng khúc. Tên đó không phải thứ tốt lành gì đâu, hắn ta có chút quan hệ ở thành phố Thiên Hải. Lần này chúng ta đánh hắn ta bị thương nặng như vậy, em sợ sau này anh sẽ gặp rắc rối. Trương Dịch suy nghĩ một chút rồi hỏi, tên Vị Sâm đó rốt cuộc là cái thá gì? Thực ra bây giờ nghĩ lại, người có thể cưa đổ vợ của một quan chức cấp cao ở thành phố Thiên Hải chắc chắn không đơn giản như vậy. Những tên đàn ông đê tiện bình thường không có loại gan dạ và tham vọng này. Hơn nữa, người bình thường cũng không có cơ hội tiếp xúc với phu nhân của quan chức cấp cao ở thành phố Thiên Hải. Ba nói, gia đình họ trước đây ở thành phố Thiên Hải cũng có quyền có thế nhưng sau đó sa sút. Hắn ta ngày ngày ăn chơi trác táng, trước đây là công tử bột nổi tiếng ở thành phố Thiên Hải. Nhưng người phiền phức nhất không phải hắn ta, mà là anh trai hắn ta, Lý Thiên Sinh. Lý Thiên Sinh. Lưu Tử Hào đang lái xe nghe thấy cái tên này đột nhiên lên tiếng. Sao vậy, Tử Hào, cậu quen người này à? Trương Dịch hỏi. Lưu Tử Hào gật đầu, người này cũng là một nhân vật ở thành phố Thiên Hải. Cả giới giang hồ ở thành phố Thiên Hải không ai là không biết hắn ta. Lần này nếu đánh em trai hắn ta, có thể sẽ hơi phiền phức. Trương Dịch nghe vậy, khóe miệng nở một nụ cười sâu xa. Lưu Tử Hào cũng có quan hệ rất phức tạp ở thành phố Thiên Hải, hầu như quen biết hết những người trong giới giang hồ. Nếu ngay cả hắn ta cũng nói như vậy thì chứng tỏ Lý Thiên Sinh này thực sự không phải là một nhân vật đơn giản. Khó đối phó lắm sao? Trương Dịch hỏi. Lưu Tử Hào bình tĩnh nói, hắn ta quản lý một nửa số tụ điểm giải trí ở khu đông thành phố Thiên Hải. Dưới trướng có hơn 1.000 người, vì vậy, muốn đối phó với hắn ta thực sự rất khó. Thông thường, nếu ai có mâu thuẫn với hắn ta, đều sẽ chọn cách bỏ tiền ra giải quyết. Nhưng lần này tôi đánh vỡ bi của em trai hắn ta, e rằng không chỉ bỏ tiền ra là xong phải không? Ánh mắt Trương Dịch lóe lên một tia sắc bén. Đúng là như vậy. Lưu Tử Hào gật đầu. Vậy anh nói xem, chúng ta nên giải quyết vấn đề này như thế nào? Trương Dịch mỉm cười, tay ôm ba hỏi. Lưu Tử Hào là vệ sĩ riêng của hắn, là đội trưởng đội bảo vệ, mà Trương Dịch là ông chủ lớn của hắn ta. Vì vậy, dù suy nghĩ thế nào thì Lưu Tử Hào cũng nên giải quyết vấn đề rắc rối này. Lưu Tử Hào nghe vậy, khuôn mặt đen nhẻm đột nhiên nở một nụ cười đầy ẩn ý. Thiếu gia, nếu để tôi nghĩ thì có hai cách, một cách chắc chắn, một cách mạo hiểm. Đừng vòng vo nữa, nói đi. Cách chắc chắn là mở rộng đội bảo vệ của chúng ta, khi anh và cô ba ra ngoài, sẽ có hơn 10 vệ sĩ đi theo, bảo vệ 24/24. Trương Dịch xoa bóp cặp tuyết lê của ba, mỉm cười lắc đầu. Đề phòng kẻ trộm được một ngày chứ sao đề phòng mãi được. Hơn nữa, bên cạnh tôi có quá nhiều người, làm như vậy sẽ luôn tạo ra sơ hở cho họ. Những kẻ đó làm việc không từ thủ đoạn, nếu bị dồn vào đường cùng, chúng sẽ ra tay với tất cả những người bên cạnh Trương Dịch. Thậm chí, chúng có thể trực tiếp đến quê nhà của Trương Dịch, đe dọa cha mẹ và chị gái của hắn. Trương Dịch không muốn gia đình mình phải sống trong nguy hiểm cả đời. Lưu Tử Hào tiếp tục nói, vậy thì tiếp theo là cách mạo hiểm. Ánh mắt hắn ta lộ ra vẻ phấn khích, tốc độ lái xe cũng tăng lên đôi chút. Chính là tự mình có sức mạnh, sau đó không chần chừ nữa, giết chết Lý Thiên Sinh. Ánh mắt Trương Dịch lóe lên, hắn không ngờ Lưu Tử Hào lại có suy nghĩ điên rồ như vậy. Giết chết một tên trùm lớn như Lý Thiên Sinh không phải là chuyện mà người bình thường dám nghĩ đến. Tuy nhiên, khi Lưu Tử Hào dám đưa ra ý tưởng này, chắc chắn hắn ta cũng có suy nghĩ riêng của mình. Hơn nữa, Trương Dịch thực sự cũng đã nghĩ đến việc tự mình bồi dưỡng một nhóm tay chân đắc lực. Dù sao thì thân phận địa vị của hắn cũng cao quý, có một số việc đương nhiên không thể tự mình ra tay. Hắn cần có người giúp mình làm những việc bẩn thỉu. Bây giờ chúng ta chẳng có gì, lấy gì để chống lại Lý Thiên Sinh? Trương Dịch nhàn nhạt hỏi. Hắn biết Lưu Tử Hào dám đưa ra phương án này, chắc chắn đã có kế hoạch từ trước, chỉ là mâu thuẫn giữa hắn và Lý Thiên Sinh đã cho hắn ta cơ hội mà thôi. Lưu Tử Hào nghe thấy giọng điệu của Trương Dịch, trong lòng thở dài. Đối với Trương Dịch, bây giờ hắn ta vô cùng khâm phục, làm ăn có thể tạo ra kỳ lân như tao bao, đánh nhau còn dữ dội hơn hắn ta gấp 10 lần. Quan trọng nhất là kỹ thuật tán gái hàng đầu, đóa hoa sen xanh cao ngạo, con gái của quan chức cấp cao ở Thiên Hải đều chết mệt hắn. Vì vậy, Lưu Tử Hào cũng không dám có ý nghĩ gì trước mặt Trương Dịch. Hắn ta thành thật nói với Trương Dịch suy nghĩ trong lòng mình. Thiếu gia, tôi thành thật nói với anh nhé, thực ra người của chúng ta và Lý Thiên Sinh đã có hiềm khích từ lâu rồi. Người của chúng ta mà Lưu Tử Hào nói đến chính là Hội Tương trợ Cựu Chiến binh Thiên Hải. Hồi đó có rất nhiều cựu binh như Lưu Tử Hào đến Thiên Hải lập nghiệp. Nhưng sau khi xuất ngũ thì mất liên lạc với xã hội, kỹ năng xã hội và sự hiểu biết về thế sự không bằng những người vẫn luôn phấn đấu trong xã hội.
Vì vậy, sau khi trở về sau 7-8 năm làm lính, ngoài số tiền trợ cấp chuyển nghề vài trăm ngàn và bản lĩnh chiến đấu trên chiến trường, họ chẳng còn gì cả. Điều đáng thương nhất là số tiền trợ cấp chuyển nghề vài trăm ngàn đó cũng không giữ được lâu trong tay họ. Có người dùng để trợ cấp gia đình, có người dùng để kinh doanh nhưng thua lỗ sạch vốn. Vì vậy, bây giờ trong hội tương trợ cựu chiến binh Thiên Hải, phần lớn đều là những người đang rất cần công việc để nuôi sống gia đình. Một nhóm lớn cựu binh như vậy, sức chiến đấu mạnh mẽ nhưng lại không có công việc ổn định, đương nhiên sẽ xảy ra xung đột với người của Lý Thiên Sinh. Nhưng đáng tiếc là hội tương trợ cựu chiến binh có nguồn vốn hạn chế, không thể tập hợp sức mạnh lâu dài và ổn định. Vì vậy, trong cuộc va chạm với Lý Thiên Sinh, họ luôn ở thế yếu. Lưu Tử Hào trước đây cũng từng ở đó, sau đó mới nộp đơn xin vào làm vệ sĩ tại trang viên Hemingway. Còn những nhân viên bảo vệ khác của trang viên Hemingway, có hơn một nửa là những cựu binh tinh nhuệ do hắn ta tuyển chọn. Thiếu gia, nếu anh có thể bỏ ra một số tiền lớn để tài trợ cho hội tương trợ cựu chiến binh, vậy thì tôi Lưu Tử Hào có thể đảm bảo họ sẽ tận tâm tận lực phục vụ anh. Lưu Tử Hào nghiêm túc nói. Trương Dịch nghe vậy, dựa vào ghế da thật của chiếc Maserati, dùng ngón tay gõ nhẹ lên đôi chân trắng nõn của ba bà. Lưu Tử Hào cũng vô cùng lo lắng. Với năng lực tài chính của Trương Dịch, nếu lần này hắn chịu bỏ ra một số tiền lớn, Lý Thiên Sinh chắc chắn sẽ nể mặt hắn ta. Hơn nữa, quan chức cấp cao của Thiên Hải là Viên Chí Quốc cũng rất khen ngợi Trương Dịch. Con gái ruột của Viên Chí Quốc còn bám lấy hắn. Vì vậy, giải quyết chuyện này đối với Trương Dịch không khó. Lưu Tử Hào cũng liều lĩnh đưa ra đề nghị này, không biết Trương Dịch có đồng ý hay không. Khoảng nửa phút sau, Trương Dịch cười mở mắt ra. Lời đề nghị của anh đúng là có chút ý nghĩa, nhưng nói về việc tài trợ thì chẳng có ý nghĩa gì cả. Một tổ chức dựa vào truyền máu thì không thể tồn tại lâu dài. Lưu Tử Hào nghe Trương Dịch nói vậy, ánh mắt cũng có chút ảm đạm. Để Trương Dịch bỏ ra một số tiền lớn như vậy để nuôi anh em trong hội tương trợ cựu chiến binh, quả thực là hơi quá đáng. Những thương nhân làm việc đều theo đuổi lợi ích, rõ ràng việc này đối với Trương Dịch là không có lợi. Nhưng lúc này, giọng điệu của Trương Dịch thay đổi. Tuy nhiên, tôi lại rất hứng thú với việc thành lập một công ty bảo vệ với nhân viên chính là cựu chiến binh. Tử Hào, anh thấy đề xuất này thế nào? Lưu Tử Hào nghe vậy, tinh thần phấn chấn. Thành lập một công ty bảo vệ. Điều đó tốt hơn nhiều so với việc Trương Dịch chỉ đơn thuần tài trợ. Tài trợ chỉ có thể giải quyết vấn đề no ấm cơ bản, nhưng thành lập một công ty chính thức có thể cung cấp cho họ những công việc chính đáng, có thể nhận được mức lương ổn định và bảo hiểm xã hội. Nhưng như vậy, số tiền Trương Dịch cần đầu tư sẽ tăng lên gấp nhiều lần. Thiếu gia, như vậy thì ngân sách có phải hơi cao quá không? Lưu Tử Hào đỏ mặt, có chút ngượng ngùng. Hội tương trợ cựu chiến binh Thiên Hải của chúng ta có tới mấy chục ngàn hội viên. Thì sao nào, càng đông càng tốt. Trương Dịch cười không chút để tâm. Anh đừng nghĩ rằng tôi mở công ty bảo vệ là để làm từ thiện. Nếu hoạt động tốt, mỗi năm tôi còn có thể kiếm được một khoản tiền lớn. Tất nhiên, trước khi thương hiệu được quảng bá, sẽ có một thời gian dài phải đầu tư vốn, nhưng tôi có thể đốt cháy số tiền này. Nhớ đến tin tức trên điện thoại gần đây, Trương Dịch thở dài. Họ đều là những người đã có công với đất nước, không thể làm họ lạnh lòng. Đây cũng coi như chút sức mọn của Trương Dịch tôi đóng góp cho xã hội. Đối với quân nhân, trong lòng Trương Dịch cũng vô cùng kính trọng. Mỗi chàng trai nhiệt huyết thời niên thiếu đều có ước mơ làm lính. Họ bảo vệ đất nước, cống hiến tuổi thanh xuân và nhiệt huyết của mình, xứng đáng được mọi người tôn trọng. Lưu Tử Hào xúc động đến nỗi không nói nên lời. Hắn ta vốn chỉ muốn nhân cơ hội này để Trương Dịch quyên góp một ít tiền. Nhưng không ngờ Trương Dịch đã nhìn thấu ý đồ của hắn ta, còn hào phóng muốn thành lập một công ty cho những người đồng đội đó. Với số lượng hội viên đã đăng ký của hội tương trợ cựu chiến binh, quy mô của công ty chắc chắn sẽ rất lớn. Mỗi tháng chỉ riêng tiền lương và bảo hiểm xã hội đã là một con số khủng khiếp. Nhưng chúng ta nói trước nhé, đã là thành lập công ty thì phải có quy củ của công ty. Một số cựu chiến binh sau khi xuất ngũ thì trở nên buông thả, tính tình cũng nóng nảy. Nhưng làm vệ sĩ là ngành dịch vụ, tính tình không được, dám nổi nóng với khách hàng thì tôi không cần. Những kẻ gian xảo, lười biếng thì tôi cũng không thể giữ lại. Trương Dịch vẫn nghiêm túc nói rõ tình hình với Lưu Tử Hào. Binh có binh tốt, binh xấu, hắn tôn trọng cựu binh nhưng sẽ không dung túng cho sâu mọt trong đó. Lưu Tử Hào liên tục gật đầu, phấn khích nói, anh cứ yên tâm. Đến lúc đó, tôi sẽ đích thân tuyển chọn, đảm bảo những người được chọn đều là những người phục tùng mệnh lệnh và nghe theo chỉ huy. Trương Dịch gật đầu, vậy thì tốt, việc này giao cho anh xử lý. Lưu Tử Hào cười ngốc nghếch, sao được, tôi là vệ sĩ riêng của thiếu gia mà. Bảo vệ an toàn cho thiếu gia là công việc chính của tôi. Trương Dịch nhìn hắn ta với vẻ buồn cười, ồ, anh bảo vệ tôi à? Lưu Tử Hào có chút ngượng ngùng, bản lĩnh của Trương Dịch, mấy chục người căn bản không thể đến gần, quả thực không cần hắn ta bảo vệ. Đem trà rót nước thì được chứ, còn chuyện đào tạo nhân viên,
có người phù hợp hơn tôi phụ trách. Trương Dịch ôm lấy ba ba gật đầu nói, được. Nếu vậy, ngày mai tôi sẽ qua đó một chuyến. Nhân tiện cũng xem thử hội tương trợ cựu chiến binh của các anh rốt cuộc như thế nào. Hắn mở công ty bảo vệ có ý nghĩa rất lớn. Thứ nhất, hắn cần có người của mình, làm như vậy có thể danh chính ngôn thuận thu nạp một nhóm lớn thuộc hạ. Thứ hai, mở công ty bảo vệ là hợp pháp, không lo bị người khác lấy cớ này để tấn công. Hơn nữa còn có thể hợp tác với các công ty khác, cân bằng thu chi. Thứ ba, làm như vậy cũng coi như đóng góp chút sức mọn cho xã hội. Lại một đêm vui vẻ trôi qua. Trương Dịch không làm quá mạnh bạo, dù sao ba ba hôm qua đã trải qua chuyện đau lòng như vậy, hắn cũng không nỡ đòi hỏi quá nhiều. Nhưng đến ngày hôm sau, cô vẫn mềm nhũn đến mức không thể bò dậy. Có lẽ là do mấy ngày nay quá mệt mỏi nên cô ngủ rất muộn. Trương Dịch không gọi cô dậy, chỉ bảo người giúp việc nấu cơm rồi rời khỏi biệt thự. Lưu Tử Hào đã lái chiếc Maserati chờ ở dưới lầu. Thấy Trương Dịch xuống, hắn ta lập tức cung kính mở cửa xe. Thiếu gia, chúng ta đi ngay bây giờ sao? Ừ, đi nhanh đi, tôi phải làm quen với những người lính già của anh càng sớm càng tốt, nếu không đợi đến khi Lý Thiên Sinh phản ứng lại, tôi không muốn đánh trận không chuẩn bị. Trương Dịch nói xong liền ngồi vào ghế sau xe. Lưu Tử Hào cười hì hì. Hắn ta chưa bao giờ sợ đánh nhau, trước đây cũng không ít lần làm chuyện như vậy. Đừng nói là đánh nhau, trước đây khi thực hiện nhiệm vụ, hắn ta đã bắn chết rất nhiều tên tội phạm giết người không gây tay. Trương Dịch đã bỏ tiền ra giúp họ ổn định cuộc sống sau này, vậy thì họ phải đền đáp lại, giúp hắn ta giải quyết rắc rối. Lưu Tử Hào lái xe, chiếc Maserati phóng nhanh như bay, hướng về phía khu vực kết hợp giữa thành thị và nông thôn ở phía bắc thành phố Thiên Hải. Hơn 2 giờ sau, xe mới đến nơi. Nơi này hơi hẻo lánh, mặc dù vẫn thuộc phạm vi thành phố Thiên Hải nhưng đã rất cũ kỹ. Xung quanh toàn là nhà dân cũ nát, trên đường phố chằng chịt dây điện và dây phơi quần áo. Những ngôi nhà đầy vết nước và vết bẩn, khiến những người sống lâu dài ở khu vực thành phố Thiên Hải khó có thể tưởng tượng được, chỉ cách họ chưa đầy 100 km, lại có một khu vực lạc hậu như vậy. Vì vậy, ở đây, một chiếc Maserati mới toanh trở nên vô cùng bắt mắt, thu hút sự chú ý của mọi người. Lưu Tử Hào lái một lúc, xe dừng lại trước một ngôi nhà 2 tầng. Ngay lập tức, một nhóm người nhìn lại, thấy chiếc xe sang trọng trị giá hàng chục triệu này, mắt ai nấy đều sáng lên. Ồ, không phải cái đó sao, đi chết đi. Đồ ngốc, người ta gọi là Maserati, mi ngoài chửi bậy ra thì còn biết gì không hả? Vài gã đàn ông gầy gò đang tán gẫu bên đường. Trương Dịch nhìn ra ngoài cửa sổ xe, mấy tên nhàn rỗi xung quanh trông cao thấp béo gầy khác nhau. Có vài tên lùn thậm chí còn chưa cao đến 1m7, thân hình cũng hơi gầy. Nhưng từ cử chỉ và ánh mắt sắc bén của họ, Trương Dịch có thể nhận ra, những người này chắc chắn đều là những người đã được quân đội tôi luyện. Những người đã ở trong quân đội lâu năm, trên người đều có một cảm giác nghiêm trang bẩm sinh. Dù có mặc quần áo lôi thôi đến đâu cũng khó che giấu được cảm giác đó. Lưu Tử Hào xuống xe, vội vàng chạy đến mở cửa cho Trương Dịch. Nhóm người ở cửa thấy Lưu Tử Hào, mắt ai nấy đều sáng lên. Chết tiệt, không phải là anh Hào sao? Bây giờ anh giỏi thế à? Lái xe đẹp thế. Anh Hào, sau này chúng em theo anh nhé. Lưu Tử Hào trừng mắt nhìn họ, cút sang một bên đi, lần này tôi đưa ông chủ đến gặp anh Trấn. Nghe vậy, mấy người tò mò nhìn về phía sau xe. Lưu Tử Hào mở cửa xe, Trương Dịch bước xuống. Ngoại hình cao lớn đẹp trai và khí thế phi phàm của hắn thực sự khiến những tên lính này kinh ngạc. Chết tiệt, bộ quần áo này không rẻ đâu. Quả là ông chủ lớn, nhìn là biết đại gia. Trương Dịch liếc nhìn họ, rồi mỉm cười gật đầu. Vài người này là bạn của Tử Hào phải không? Hắn cười hỏi, tiện tay lấy thuốc lá độ giang từ trong túi ra chia cho họ. Vài người lính già nuốt nước bọt, đây là loại thuốc lá ngon giá hơn 3.000 đồng một gói. Một điếu phải 150 đồng, cả đời họ chưa từng hút loại này. Lưu Tử Hào không ngờ Trương Dịch lại hỏi mấy tên này, hắn ta cười nói, đều là lính xuất ngũ, lúc mới đến Thiên Hải thì chẳng biết làm gì, tôi đã dẫn dắt họ mấy ngày. Thân thủ thế nào? Lưu Tử Hào nói, thân thủ đều không tệ, chỉ là mấy người này hơi trơn tru nên tôi không đưa họ đến làm bảo vệ ở trang viên của chúng ta. Nhưng nếu nói về đấu võ thì đều là cao thủ. Nghe vậy, mắt mấy người lính già sáng lên. Bây giờ tất cả các thành viên của hội cựu chiến binh thành phố Thiên Hải đều biết Lưu Tử Hào theo một ông chủ lớn làm vệ sĩ, thu nhập hàng triệu đồng một năm, đó là điều mà ai cũng ngưỡng mộ. Không ngờ ông chủ mà hắn ta theo chính là anh chàng đẹp trai trước mặt này, nếu có thể làm quen, xin một công việc, chẳng phải sẽ thăng tiến ngay sao? Ông chủ, xin hỏi nhà ông còn cần người không ạ? Chúng em không biết làm gì khác nhưng trong nhà thì chắc chắn không thành vấn đề. Vài người nói lời ngon tiếng ngọt. Lưu Tử Hào bực bội xua tay, đi, cút sang một bên đi.
Lần này ông chủ chúng tôi đến là có chuyện quan trọng muốn bàn với ông chủ của các anh. Trương Chấn có ở đó không? Thấy vẻ mặt nghiêm túc của Lưu Tử Hào, mấy người không dám nói thêm lời nào, vội vàng nói, anh Chấn đang ở bên trong. Lưu Tử Hào vội nói với Trương Dịch, thiếu gia, anh vào đi, tôi đã nói với Trương Chấn tối qua rồi. Thân phận của Trương Dịch ở thành phố Thiên Hải có thể nói là không ai không biết, không ai không hay. Vì vậy khi Lưu Tử Hào nói chuyện này với Trương Chấn, chủ tịch hội cựu chiến binh, ông đã vô cùng phấn khích và đồng ý ngay lập tức. Nhưng vì hội cựu chiến binh có rất nhiều thành viên, Trương Chấn đề nghị được gặp Trương Dịch, sau đó đích thân hỏi về vấn đề đãi ngộ cụ thể. Dù sao thì đây không phải chuyện của riêng ông, nếu xảy ra chuyện gì thì ông không thể chịu trách nhiệm lớn như vậy được. Dưới sự dẫn dắt của Lưu Tử Hào, Trương Dịch bước vào tòa nhà 2 tầng đơn sơ của hội cựu chiến binh. Thực ra hội cựu chiến binh chỉ là một trung tâm cứu trợ và giới thiệu việc làm đơn giản. Họ giúp đỡ những cựu chiến binh ở thành phố Thiên Hải và các vùng lân cận. Họ nhận được tiền bằng cách kêu gọi quyên góp từ xã hội, sau đó phát cho những cựu chiến binh lớn tuổi hoặc gặp tình huống khẩn cấp, hoặc giới thiệu việc làm cho cựu chiến binh thông qua một số kênh. Nói là hội nhưng thực ra rất đơn sơ, nhân viên ở đây đều là tình nguyện viên hoặc quân nhân đã nghỉ hưu. Thấy Lưu Tử Hào dẫn Trương Dịch đến đây, mọi người đều cảm thấy rất ngạc nhiên nhưng vẫn rất kính trọng chào hỏi Lưu Tử Hào. Anh Hào khỏe. Anh Hào chào anh. Lưu Tử Hào cười nói với Trương Dịch, trước đây tôi cũng thường đến đây, có thể giúp gì thì giúp. Vì vậy, những người này đều rất quen thuộc với tôi. Trương Dịch nhướng mày, ồ, anh còn là một người thành đạt nữa. Lưu Tử Hào vội vàng nịnh nọt, theo thiếu gia, ngay cả người quét nhà cũng là người xuất sắc nhất trong giới. Trương Dịch mỉm cười nhàn nhạt, cùng Lưu Tử Hào lên tầng 2. Quầy lễ tân ở tầng 2 có một cô gái trẻ, mày thanh mắt sáng, đặc biệt sạch sẽ, trông rất nhanh nhẹn. Thấy Lưu Tử Hào và Trương Dịch, mắt cô sáng lên, không nhịn được nhìn Trương Dịch thêm vài lần. Ở nơi có nhiều đàn ông thô lỗ như thế này, cô chưa bao giờ nhìn thấy một người đàn ông đẹp trai như Trương Dịch. Vì vậy, trong lúc nhất thời, cô nhìn đến mức mắt cô đờ đẫn. Tiểu Phương, lau nước miếng đi, đây là ông chủ của tôi, thiếu gia Trương, Lưu Tử Hào nhắc nhở. Phương Đình nghe thấy giọng Lưu Tử Hào, lúc này mới ngượng ngùng lau lau khóe miệng. Chào anh Trương, mời anh vào trong, hội trưởng của chúng tôi đã chờ anh rất lâu rồi. Cô vội vàng dẫn Trương Dịch vào trong. Trương Dịch xoa xoa mũi, cảm thấy có chút kỳ lạ với hiệp hội này. Hắn đến đây để đầu tư xây dựng công ty, mà họ lại không đến đón tiếp. Lưu Tử Hào áy náy nói, họ đều là những người ngoài ngành, tính tình thẳng thắn, cũng không hiểu những quy tắc xã hội đó. Hơn nữa, vốn dĩ nhân lực đã ít, có thể có chỗ chậm trễ, mong anh thông cảm. Trương Dịch nhún vai, không sao. Một hiệp hội tự quản, tính chất cũng giống như ủy ban chủ nhà của cộng đồng, không có nhân viên quản lý chuyên nghiệp nào. Phương Đình được coi là một tình nguyện viên bán thời gian, cha cô cũng là một cựu chiến binh đã nghỉ hưu. Trước đây bị thương ở chân, nhờ vào sự cứu trợ của hiệp hội cựu chiến binh mà đã vượt qua được một thời gian dài. Vì vậy, Phương Đình tuổi đã lớn, thường xuyên đến đây giúp đỡ. Mấy người đi đến văn phòng trong cùng, trông giống như văn phòng tiểu học mười mấy năm trước. Lưu Tử Hào tính tình nóng nảy, trực tiếp đi tới đẩy cửa ra. Bên trong chỉ có một chiếc bàn làm việc cũ kỹ và một chiếc ghế sofa cũ. Phía sau bàn làm việc, một người đàn ông tinh anh, cao không quá cao, khoảng hơn 30 tuổi đang lật dở một tập tài liệu dày cộp. Trương Chấn, thiếu gia của chúng ta đến rồi, sao anh không ra đón tiếp? Lưu Tử Hào không hài lòng nói. Lúc này, người đàn ông tinh anh kia mới ngẩng đầu lên nhìn Trương Dịch. Ánh mắt chạm nhau, Trương Dịch cũng thầm kinh ngạc. Hắn ta trông không giống như một nhân vật đại ca như trong tưởng tượng, cao khoảng 1m78, không cao cũng không thấp. Mặc một chiếc áo sơ mi đã giặt đến bạc màu, trên người không nhiều thịt, chỉ có làn da đen sạm. Qua cổ áo của hắn ta, có thể nhìn thấy những cơ bắp rất săn chắc bên trong. Không khoa trương nhưng chắc chắn là kiểu người rất giỏi đánh nhau. Hội trưởng Hiệp hội Cựu Chiến binh Trương Chấn khi nhìn thấy Trương Dịch cũng có chút kinh ngạc. Hôm qua, hắn ta nghe Lưu Tử Hào nói rằng Trương Dịch sẽ đến đầu tư xây dựng công ty nhưng không ngờ vị đại gia nổi tiếng của thành phố Thiên Hải này lại trẻ như vậy. Xin chào, hoan nghênh hoan nghênh. Trương Chấn vội vàng chạy ra khỏi bàn làm việc, sau đó đưa tay ra nắm chặt tay Trương Dịch. Cái bắt tay này, hắn ta vô thức dùng sức, không phải cố ý, mà là một động tác theo thói quen. Những người gặp ở Hiệp hội Cựu Chiến binh đều là chiến hữu, khi bắt tay, thử sức mạnh của nhau đều là quy tắc cũ. Nhưng ngay sau đó, ánh mắt của Trương Chấn đột nhiên kinh ngạc. Chàng trai trước mặt trông trắng trẻo sạch sẽ, giống như một chàng trai đẹp trai bước ra từ giới thần tượng nhưng sức mạnh trên tay lại khiến hắn ta có chút không chịu nổi. Người này không đơn giản. Trương Chấn lập tức thu lại sự khinh thường trong mắt. Trương Dịch cũng dừng lại đúng lúc, mỉm cười nói, anh chính là hội trưởng Trương Chấn phải không? Ngưỡng mộ đại danh đã lâu, tính ra chúng ta cũng là người một nhà. Trương là họ lớn,
gặp người cùng họ không có gì lạ. Trương Chấn buông tay ra, cảm thấy bàn tay phải của mình hơi tê. Tình huống này chưa từng xảy ra trong quân đội, ngay cả khi Lưu Tử Hào so sức với hắn ta cũng chỉ ngang cơ. Hắn ta nuốt nước bọt, nói với Trương Dịch, Tổng Giám đốc Trương quá khen rồi, ngưỡng mộ đại danh gì chứ, tôi chỉ là một kẻ thô lỗ, mời anh vào nhà ngồi. Trương Chấn mời Trương Dịch vào nhà ngồi xuống ghế sofa, Phương Đình cũng rót mấy tách trà. Trương Dịch quen uống trà quý giá mấy trăm ngàn đồng một lạng, vì vậy khi cầm lên ngửi, không cần uống cũng biết đây chỉ là loại trà giá hơn 100 đồng một cân. Nhưng, ở nơi nghèo nàn này, hẳn là đã là loại trà rất ngon rồi. Quay trở lại vấn đề chính, cả hai bên đều không thích vòng vo tam quốc, vì vậy đã nói chuyện thẳng thắn luôn. Tôi muốn đầu tư thành lập công ty vệ sĩ, Tử Hào đã nói với anh rồi chứ, không biết anh có ý kiến gì không? Trương Dịch hỏi thẳng thắn. Sắc mặt Trương Chấn nghiêm lại, ngồi thẳng lưng, như thể đang đối mặt với một nhiệm vụ quan trọng nào đó. Việc này tôi thay mặt các cựu chiến binh vô cùng cảm ơn anh. Nếu có thể tìm được cho họ một công việc ổn định thì chắc chắn là điều mà mọi người đều mong muốn. Hơn nữa, ngành vệ sĩ cũng rất phù hợp với chúng tôi, những cựu chiến binh. Hiệp hội cựu chiến binh của Trương Chấn tuy cũ kỹ nhưng vì đã hoạt động nhiều năm nên rất có ảnh hưởng ở thành phố Thiên Hải và các vùng lân cận. Nếu muốn nhanh chóng tuyển dụng những cựu chiến binh phù hợp nhất để thành lập công ty vệ sĩ thì hắn ta là một nhân vật không thể thiếu. Nghe những lời này, Trương Dịch cũng không có biểu cảm gì, uống một ngụm trà rồi hỏi, còn điều gì khác muốn hỏi không? Vì cần hắn đích thân đến đây đàm phán, hẳn là vẫn còn lo lắng và nghi ngờ. Trương Chấn liếc nhìn Lưu Tử Hào, hơi nhíu mày, rồi nói với Trương Dịch, số lượng hội viên đăng ký của chúng tôi rất đông. Nếu anh cần nhiều người làm việc cho mình thì không biết anh có thể đưa ra chế độ đãi ngộ như thế nào. Trương Dịch không chút do dự, trực tiếp đưa ra câu trả lời. Các anh cứ yên tâm về chế độ đãi ngộ, theo giá chung của các công ty vệ sĩ ở thành phố Thiên Hải, tăng 30%. Ngoài ra, mỗi người sẽ được đóng đầy đủ 7 loại bảo hiểm và một loại quỹ. Ngày lễ, ngày nghỉ làm thêm được trả 3 lần lương, nhiệm vụ khẩn cấp không được nghỉ thì lương cũng sẽ được tăng lên. Hắn xoa xoa mi mắt, những thứ chi tiết khác, sau này tôi sẽ để những người chuyên nghiệp phụ trách. Dù sao thì hắn cũng không có thời gian để sắp xếp những thứ đó, đến lúc đó cứ để Tô Minh Ngọc cử vài người đến giúp hắn là được. Nghe Trương Dịch nói vậy, Trương Chấn trợn tròn mắt, không dám tin đó là sự thật. Anh nói, theo giá thị trường của thành phố Thiên Hải, trả lương 130% ư. Còn có cả 7 loại bảo hiểm và một loại quỹ nữa. Những ai chưa từng tiếp xúc với Trương Dịch sẽ không thể tưởng tượng được hắn tiêu tiền như thế nào. Người này tiêu tiền căn bản không cần tính. Không phải vì hắn phung phí, mà chỉ vì trước kia quá nghèo nên bây giờ tiêu tiền rất thoải mái. Còn Trương Chấn tại sao lại ngạc nhiên? Bởi vì những cựu chiến binh này trước đây đã không ít lần đi xin việc ở các công ty vệ sĩ. Nhưng muốn làm vệ sĩ đâu có dễ dàng như vậy, người ta không chỉ cần anh có thể đánh nhau, mà còn phải hiểu biết nhiều kiến thức chuyên môn. Dù sao thì làm vệ sĩ, phần lớn thời gian không phải là đánh nhau, chủ yếu là để phô trương ra vẻ. Anh xem những ngôi sao lớn đó, khi nào cần vệ sĩ ra tay đánh nhau. Đưa nhiều người đi như vậy là để phòng ngừa người hâm mộ. Vì vậy, những cựu chiến binh này khi nộp đơn xin việc vào các công ty vệ sĩ chính quy, rất nhiều người đã bị loại. Cho nên, lúc đầu Trương Chấn cho rằng Trương Dịch muốn họ, những cựu chiến binh, thành lập công ty vệ sĩ là vì muốn lợi dụng họ. Chắc chắn sẽ đưa ra một mức giá rất thấp. Nhưng hắn ta không ngờ rằng, mức giá mà Trương Dịch đưa ra không những không thấp, mà còn cao hơn 30%. Điều kinh ngạc nhất là 7 loại bảo hiểm và một loại quỹ, ở cả nước này, có lẽ chỉ có 1/1000 công ty có thể cung cấp. Anh nói thật chứ, không phải đang trêu tôi đấy chứ, Trương Chấn ngạc nhiên nói. Điều này giống như bánh từ trên trời rơi xuống, đột nhiên đập vào đầu hắn ta, khiến hắn ta choáng váng. Thấy Trương Chấn ngạc nhiên như vậy, Lưu Tử Hào khinh thường nói, được rồi, thiếu gia của chúng tôi là người giàu nhất thành phố Thiên Hải, còn lừa anh sao? Số tiền này đối với thiếu gia của chúng tôi chỉ là chuyện nhỏ. Lần này anh ấy đến đây là để làm từ thiện, giúp đỡ những cựu chiến binh chúng tôi, anh hiểu chứ? Ánh mắt hắn ta lóe lên một tia sáng sâu xa, tất nhiên, đãi ngộ tốt như vậy cũng không phải không có điều kiện. Làm người phải biết ơn, sau này có lệnh của Trương Tổng, chúng ta phải liều mạng để làm, anh hiểu chưa? Có những lời không thể để Trương Dịch nói, dù sao Trương Dịch cũng là một thương nhân vĩ đại và chính trực. Lưu Tử Hào nói xong những lời này, Trương Chấn vốn đang kinh ngạc như đang mơ mới hoàn hồn, hắn ta mới thở phào nhẹ nhõm. Đúng rồi, nếu như vậy thì hắn ta có thể chấp nhận được. Dù sao thì đám lính trắng này thực sự rất khó quản, nếu Trương Dịch cho đãi ngộ tốt như vậy, trong lòng hắn ta cũng sẽ bất an. Nhưng khi Lưu Tử Hào ám chỉ, hắn ta hiểu rằng Trương Dịch thành lập công ty vệ sĩ cũng có ý nghĩa sâu xa hơn, lúc này hắn ta mới yên tâm hơn nhiều. Trương Chấn cười thật thà, tiến lại gần nói với Trương Dịch, Trương Tổng, anh cứ yên tâm. Chuyện này chúng tôi hiểu rõ,
Trước đây khi anh em có chuyện, chúng tôi cũng không ít lần giúp đỡ. Tóm lại, anh đối xử với chúng tôi rất nghĩa khí, sau này có cần dùng đến thì cứ nói. Trương Chấn cũng là một nhân vật ở thành phố Thiên Hải. Những cựu chiến binh tiếp xúc đều là tầng lớp thấp trong xã hội, sau khi xuất ngũ, người nào cũng có một thân tài nghệ, cộng thêm tính tình nóng nảy. Vì vậy, khi gặp phải một số chuyện, khó tránh khỏi sẽ đánh nhau. Cũng tiếp xúc không ít các băng đảng hay xã hội đen. Vì vậy, đối với việc lấy tiền của người khác để tiêu trừ tai họa cho người khác, họ không hề phản đối. Chỉ là, không biết Trương Tổng anh rốt cuộc là người ở đâu. Trương Chấn thận trọng hỏi. Trương Dịch mỉm cười. Lưu Tử Hào trừng mắt, anh đừng nghĩ lung tung. Trương Tổng của chúng tôi là một doanh nhân đàng hoàng, người giàu nhất thành phố Thiên Hải, cần phải làm ăn phi pháp sao? Trương Chấn vội vàng cười nói, vâng, chúng tôi biết điều này, danh tiếng của Trương Tổng nổi tiếng khắp tỉnh Giang Nam, ai mà không biết anh là thiên tài kinh doanh. Trương Dịch cười nhạt, thực ra chỉ là phòng ngừa bất trắc. Nuôi quân ngàn ngày dùng quân 1 giờ, biết đâu lại có lúc dùng đến. Hắn đặt tách trà trong tay lên bàn trà, tuy nhiên, hiện tại đúng là có một chuyện, tôi rất cần bồi dưỡng sức mạnh của mình. Lưu Tử Hào ra hiệu cho Trương Chấn, kể cho Trương Chấn nghe về chuyện của Lý Thiên Sinh. Trương Chấn nghe xong cái tên Lý Thiên Sinh, ánh mắt cũng trở nên sắc bén. Là hắn, dám không? Trương Dịch mỉm cười hỏi. Trương Chấn cũng không vòng vo, trực tiếp nói, người của chúng tôi phân tán khắp nơi, mỗi người có một cuộc sống riêng. Vì vậy, bình thường gặp chuyện rất khó tập hợp. Nhưng nếu thực sự thành lập công ty, tập hợp sức mạnh của những cựu chiến binh ở thành phố Thiên Hải thành một khối thì diệt Lý Thiên Sinh dễ như trở bàn tay. Trương Dịch hài lòng cười. Thật khéo, tôi vừa hay không có gì khác nhưng tiền thì nhiều đến mức tiêu không hết. Bây giờ anh đi tuyển người đi, công ty sẽ thành lập ngay. Trong vòng 3 ngày, tôi muốn thấy người của các anh. Nói xong, hắn lấy một thẻ vàng trong túi đưa cho Trương Chấn. Tiền trong này không nhiều, chỉ có 50 triệu thôi. Cứ lấy mà tiêu, không đủ thì tìm tôi lấy thêm. Trương Chấn nhìn chằm chằm vào thẻ vàng, mắt muốn lòi ra ngoài. 50 triệu mà còn gọi là không nhiều sao? Lần trước Trương Dịch đã tùy tiện quyên góp cho họ 30 triệu, giải quyết được rất nhiều vấn đề cấp bách. Bây giờ lại lấy ra một số tiền lớn như vậy, lập tức khiến Trương Chấn cảm thấy ấm áp trong lòng. Xin anh cứ yên tâm, Trương Tổng, tôi đảm bảo sẽ làm việc này thật tốt. Còn Lý Thiên Sinh chó kia, tôi sẽ xử lý hắn. Trương Chấn kích động đứng dậy, thân hình thẳng tắp như một cây thương. Chuyện này không vội, gọi người trước đã. Trương Dịch mỉm cười. Việc thành lập công ty được thảo luận rất nhanh, về cơ bản không gặp bất kỳ vấn đề gì. Phải biết rằng, trên thế giới này, phần lớn các cuộc đàm phán đều là để tranh giành lợi ích. Nhưng đối với một người có tiền tiêu không hết thì những cuộc đàm phán như vậy sẽ trở nên vô cùng đơn giản. Bởi vì những điều kiện mà Trương Dịch đưa ra còn cao hơn cả những điều kiện lớn nhất mà đối phương muốn đưa ra, làm sao mà không đàm phán thành công được. Trong một bệnh viện ở thành phố Thiên Hải, trong phòng bệnh ICU, toàn bộ khuôn mặt của một bệnh nhân được băng bó, 2 chân thì treo cao, để lộ phần dưới. Bên cạnh có hơn 10 người đàn ông mặc vest đen, kết hợp với áo sơ mi hoa hoặc xăm hình đang đứng trước giường bệnh, bầu không khí vô cùng nặng nề. Bên kia giường bệnh, mẹ của ba nằm sấp xuống khóc như mưa như gió, vừa lo lắng nhìn những người đàn ông trước mặt, trông ai cũng là dân xã hội. Một đầu giường bệnh, nữ bác sĩ cầm hồ sơ bệnh án trên tay, đang báo cáo tình hình thương tích của bệnh nhân. Gương bạc bị vỡ vụn, mô mềm bị hoại tử không thể tái sinh. 2 vịnh cao bị vỡ, theo giám định khoa học, đã mất chức năng sinh lý. Khuôn mặt, đủ rồi. Nghe báo cáo của bác sĩ, một người đàn ông lớn tuổi mặc vest trắng, đeo kính đen đột nhiên hét lớn. Thứ vô dụng này, suốt ngày chỉ biết gây chuyện, giờ thì tự mình chơi đến mức này rồi sao? Vừa nói, hắn ta kích động đến mức trực tiếp dùng chân đá vào giường bệnh. Khuôn mặt của vị Sâm trên giường bệnh đã được băng bó, chỉ có thể rên rỉ đau đớn ở đó. Những tiểu đệ phía sau vội vàng ngăn cản ông lớn, đại ca, đánh nữa thì chết người mất. Đúng, đại ca bình tĩnh nào. Lý Thiên Sinh hất tay khỏi cánh tay của những tên đàn em, bình tĩnh cái đầu mày. Nhất định phải tìm ra tên đó cho tao, chặt hắn ra từng khúc. Nó tuy là đồ bỏ đi nhưng đồ bỏ đi đó là em trai của Lý Thiên Sinh tao. Dám động đến em trai của Lý Thiên Sinh tao thì khác nào tát vào mặt tao, tao có thể tha cho hắn sao? Chết tiệt. Lý Thiên Sinh kích động chửi tục. Hắn ta chỉ tay về phía mẹ của ba đang run rẩy bên giường, đều tại đồ sao chổi bà hại cả. Nếu không phải vì con gái bà thì thằng bỏ đi này làm sao mà bỏ đi thật được. Mẹ của ba sợ hãi run rẩy, tôi cũng chỉ muốn tốt cho anh ấy thôi mà. Bà còn nói nữa, tin hay không tôi đánh chết bà ngay bây giờ. Lý Thiên Sinh nói xong liền cầm lấy cái ghế đầu bên cạnh, những tên đàn em vội vàng kéo hắn ta lại. Dù sao thì trước đây bà ta cũng giúp chúng ta không ít, lại còn là vợ cũ của Viên Chí Quốc, thôi bỏ qua đi.
Lý Thiên Sinh suy nghĩ một chút, rồi mới ném cái ghế đầu sang một bên. Mối thù này hắn ta nhất định phải báo. Tại sao? Bởi vì bản thân Lý Thiên Sinh bị bệnh ở dưới nên không thể sinh con. Số phụ nữ bên cạnh hắn ta ít nhất cũng phải đến cả trăm nhưng đến giờ vẫn chưa có lấy một mụn con. Tuy nhiên, trước đây hắn ta không thấy đó là vấn đề gì lớn, ngược lại còn thấy sướng vì không phải dùng bao cao su. Việc nối dõi tông đường cứ để cho người em trai phong lưu của hắn ta lo. Nhưng bây giờ, đến cả Vị Sâm cũng bị người ta đánh thành thái giám, chẳng phải là nhà họ Lý sẽ tuyệt hậu sao? Bất kể hắn là ai, tao cho chúng mày 1 tuần, nhiều nhất là 1 tuần, tìm ra hắn và con đàn bà đê tiện đó cho tao. Lý Thiên Sinh hung dữ nói. Đinh, chúc mừng giá trị tài sản cá nhân của ký chủ tăng 50 tỷ, thưởng 50 điểm hệ thống. Đinh, chúc mừng ký chủ nhận được phần thưởng kỹ năng ngẫu nhiên, Tâm Kinh Thuần Dương. Đinh, chúc mừng ký chủ nhận được phần thưởng kỹ năng ngẫu nhiên, Vô Ảnh Cước cấp tông sư. Đinh, chúc mừng ký chủ nhận được phần thưởng kỹ năng ngẫu nhiên, Kim Cương Bất Hoại Thần Công cấp tông sư. Đinh, chúc mừng ký chủ nhận được phần thưởng kỹ năng ngẫu nhiên, Tinh Thông Trà Đạo. Đinh, chúc mừng ký chủ nhận được phần thưởng kỹ năng ngẫu nhiên, Tinh Thông Nhảy Dây Hoa. Trương Dịch và Trương Chấn vừa nói chuyện xong về việc thành lập công ty vệ sĩ, đang trên đường về thì trong đầu đột nhiên vang lên thông báo của hệ thống. Hắn hơi sửng sốt, rồi bất lực cười. Thị trường của Tao Bao hiện đã mở rộng ra toàn tỉnh Giang Nam và phạm vi kinh doanh trải rộng khắp cả nước. Mỗi ngày, giá trị thực của tập đoàn Thịnh Thế đều tăng trưởng nhanh chóng. Không biết từ lúc nào đã mở khóa thành tích của hệ thống. Hắn mở giao diện hệ thống, xem dữ liệu hệ thống hiện tại của mình. Sau đó, thuận tay cộng cả 50 điểm hệ thống vào chỉ số sức mạnh. Tên, Trương Dịch. Chỉ số may mắn, 200. Chỉ số sức mạnh, 170. Chỉ số quyến rũ, 100. Chỉ số thông minh, 200. Tài sản hiện tại, 117 tỷ 10.035. Năng lực, 1. Bát cực quyền cấp tông sư. 2. Kỹ thuật máy tính cấp thần. 3. Lưỡi nở hoa sen. 4. Uy nghiêm của bậc đế vương. 5. Tinh thông thư pháp. 6. Tinh thông âm nhạc. 7. Tinh thông khiêu vũ. 8. Tinh thông mỹ thuật. 9. Tinh thông súng ống. 10. Tinh thông lái xe. 11. Tinh thông trang điểm. 12. Tinh thông y thuật. 13. Thạc sĩ nếm rượu. 14. Thạc sĩ thôi miên. 15. Tâm Kinh Thuần Dương. 16. Vô Ảnh Cước cấp tông sư. 17. Kim Cương Bất Hoại Thần Công cấp tông sư. 18. Tinh thông Trà Đạo. 19. Tinh thông Nhảy Dây Hoa. Càng nắm vững nhiều kỹ năng, sức mạnh của hắn càng lớn. Khi hệ thống bước vào giai đoạn thứ 2, các kỹ năng cơ bản của hắn cũng sẽ được tăng cường, sở hữu sức mạnh bí ẩn hơn. Trương Dịch ngồi trên ghế sau xe Maserati với vẻ thích thú, khoanh chân xem xét những kỹ năng mới có được của mình. Tâm Kinh Thuần Dương, bí pháp song tu của Lữ Tổ Thuần Dương, có thể luyện tinh hóa khí, luyện khí phản hư, củng cố gốc rễ, kéo dài tuổi thọ. Trương Dịch nhìn thấy phần giới thiệu về Tâm Kinh Thuần Dương, đôi mắt lập tức trở nên nóng bỏng. Đây thực sự là bí pháp song tu của Lữ Động Tân trong truyền thuyết. Truyền thuyết kể rằng Lữ Tổ sống đến 220 tuổi, là nhân vật cấp bậc thần tiên. Một thân bản lĩnh thông huyền, luyện tập bản lĩnh của ông có thể khiến người ta trẻ mãi không già, sống lâu khỏe mạnh. Tuy nhiên, điều mà Trương Dịch quan tâm nhất vẫn là pháp song tu của ông, luyện tinh hóa khí, luyện khí phản hư. Nói trắng ra thì đây chính là luyện hóa tinh khí rồi hấp thụ. Khụ khụ, nói thẳng ra là luyện thành loại công phu này thì sau này khi cậu nhỏ làm việc sẽ không cần mặc đồ bảo hộ nữa. Thứ tốt, Trương Dịch nhìn đến mức mắt sáng rực. Tiếp theo, hắn lại xem 4 kỹ năng mới học được khác. Tinh thông Trà Đạo và tinh thông Nhảy Dây Hoa đều là kỹ năng sống, không có gì đáng xem. Còn Vô Ảnh Cước cấp tông sư và Kim Cương Bất Hoại Thần Công cấp tông sư đều là bản lĩnh đánh nhau, cũng có chút tác dụng. Đặc biệt là Kim Cương Bất Hoại Thần Công, đây chính là tuyệt kỹ hộ thể. Theo như ghi chép ở trên, sau khi luyện đến cảnh giới tông sư thì đao thương bất nhập, thậm chí có thể đỡ đạn. Thứ tốt, đều là thứ tốt. Trương Dịch gật đầu hài lòng. Bên kia, người của Lý Thiên Sinh đã bắt đầu điều tra giải lưới toàn bộ thành phố Thiên Hải. Thế lực của Lý Thiên Sinh rất lớn, quan hệ cũng rất rộng. Mặc dù trước đó Trương Dịch và Lưu Tử Hào không để lại bất kỳ tên tuổi nào nhưng thông qua camera xung quanh vẫn có thể tra được hình ảnh của họ. Tiếp theo, chính là in rất nhiều ảnh của hai người, nhờ mọi người giúp đỡ tìm kiếm. Họ không phải là chuyên nghiệp nhưng vì có nhiều thuộc hạ, quan hệ cũng rộng, phát động toàn bộ quan hệ ở thành phố Thiên Hải để tìm kiếm thì tiến độ cũng khá nhanh. Rất nhanh, đã có một số người trong hộp đêm phản hồi, nói rằng đã từng gặp Lưu Tử Hào. Chỉ là, trước đây Trương Dịch ít đến những nơi đó, còn Lưu Tử Hào khi đi chơi cũng không tiện nói mình là vệ sĩ, đều giả làm phú nhị đại. Vì vậy, qua lại mấy lần, mất mấy ngày vẫn không tra được manh mối cụ thể của hai người. Lý Thiên Sinh không cam lòng, lại nhờ người thông qua ba để ra tay.
cuối cùng cũng coi như tìm được chút manh mối. Họ tra được trường học của ba ba, mặc dù ba ba vẫn luôn ở biệt thự với Trương Dịch, đã lâu không đến trường nhưng vẫn thông qua một số biện pháp tìm được một vài người bạn của cô bé. Hôm nay, Trương Dịch đang ở sân sau biệt thự cùng ba ba chơi đùa. Đột nhiên, điện thoại của ba ba nhận được một cuộc gọi lạ. Ban đầu, cô tưởng là điện thoại quấy rối, không để tâm nhưng sau khi cúp máy mấy lần, đối phương vẫn liên tục gọi đến. Ba ba có chút mất kiên nhẫn, trực tiếp chặn số. Phiền thật, chắc chắn lại là lừa đảo, cô lẩm bẩm bằng đôi môi anh đào. Trương Dịch ôm cô vào lòng, tiện tay lấy một quả nho từ đĩa trái cây bên cạnh. Có gì mà tức giận, đừng để ý đến họ. Nào, ăn một quả nho. Ba ba há miệng nhỏ, cắn một miếng nho, nuốt xuống rồi cười nói, anh cũng ăn một quả nào. Ánh mắt Trương Dịch lóe lên một tia sáng bí ẩn, nhẹ nhàng đẩy tay cô ra. Ăn như vậy có vẻ hơi nhạt nhẽo, chúng ta đổi cách chơi khác đi. Ba ba nghiêng đầu, hôm nay cô tết hai bím tóc đáng yêu, càng tôn lên khí chất thiếu nữ trẻ trung. Ăn nho không phải đều ăn như vậy sao? Nụ cười của Trương Dịch càng sâu hơn, hắn ghé vào tai cô bé nói, em có xem Bạch Lộc Nguyên chưa? Ba ba lúc đầu ngơ ngác, sau đó nhớ lại kiến thức trong những cuốn sách mình từng đọc. Rất nhanh, khuôn mặt xinh đẹp của cô đỏ bừng lên. Anh thật xấu. Bên kia điện thoại, thuộc hạ của Lý Thiên Sinh liên tục gọi điện nhưng đều bị từ chối, tức đến mức hắn ta suýt ném điện thoại. Người phụ nữ này có lễ phép không vậy? Không nghe điện thoại thì trực tiếp cúp máy, như vậy cũng được coi là sinh viên đại học thời nay sao? Một tên đàn em bên cạnh đi tới, đại ca, em thấy có lẽ cô ta nghĩ chúng ta là người bán hàng rong. Tên đại ca nghe vậy, thấy có vẻ đúng. Vậy mày bảo phải làm sao? Tên đàn em quay đầu lại, nhìn về phía mấy nữ sinh cùng lớp với ba ba ở góc tường. He, dùng điện thoại của họ để gọi không phải là được rồi sao? Em tin là cô ta không thể nhẫn tâm nhìn thấy bạn thân của mình gặp nạn mà không động lòng. Tên đàn em liếm môi, vẻ mặt háo sắc khiến mấy cô gái sợ hãi kêu á. Vì vậy, tên đại ca thực sự lấy điện thoại từ tay một cô gái, sau đó gọi điện thoại WeChat cho ba ba. Lúc này, ba ba đang cùng Trương Dịch khám phá thế giới mới, phát hiện điện thoại lại reo, cô lập tức mất kiên nhẫn. Phiền thật, trực tiếp cúp máy, sau đó lại reo lên. Trương Dịch ngẩng đầu, nhắc nhở, biết đâu là chuyện liên quan đến học hành thì sao, nếu không thì sẽ không vội như vậy. Ba ba nghe vậy, suy nghĩ một lúc. Mặc dù bây giờ có một tổng tài bá đạo bao nuôi mình nhưng cô vẫn phải lấy bằng tốt nghiệp. Vì vậy, cô mới kẹp chặt chân, cầm điện thoại lên. Này, làm gì vậy? Cô có chút mất kiên nhẫn nói. Ha, Viên Vũ Nghiên, bạn của cô đã rơi vào tay chúng tôi rồi. Đầu dây bên kia lập tức truyền đến một tràng cười điên cuồng. Khuôn mặt ba ba lập tức biến sắc, cô căng thẳng che ống nghe nói với Trương Dịch, là người của Lý Thiên Sinh. Trương Dịch đang cầm một quả nho, đang nghiên cứu cẩn thận, nghe ba ba nói vậy, bình tĩnh nói, chúng đã phát hiện ra vị trí của chúng ta rồi sao? Ba ba lắc đầu, chúng bắt một vài bạn học của em. Ánh mắt Trương Dịch lóe lên vẻ lạnh lẽo, những tên này quả nhiên vô cùng tàn nhẫn, thậm chí còn bắt cả bạn học của em. Lúc này, đầu dây bên kia truyền đến giọng nói uy hiếp của người đàn ông. Bây giờ hãy nói cho chúng tôi biết ngay, người đã đánh Vị Sâm trước đó là ai, tôi sẽ tha cho bạn học của cô. Nếu không, he, những người anh em của tôi không phải ăn chay đâu. Tôi là người luôn tiết kiệm lương thực, tôi ăn gì thì anh em tôi cũng ăn nấy, chúng đã xếp hàng rồi. Tên đại ca đắc ý nói. Còn mấy nữ sinh bên cạnh đều sợ hãi khóc òa lên, hét về phía này, Vũ nghiên cứu chúng tôi với. Cầu xin cô, nếu không chúng tôi sẽ bị làm nhục mất, hu. Sau khi nghe xong những lời này, biểu cảm của ba ba lại trở nên thoải mái. Ồ, vậy sao? Vậy thì tùy các anh thôi, dù sao tôi cũng không thân với họ. Tạm biệt, chúc các anh chơi vui vẻ. Nói xong, cô trực tiếp cúp điện thoại, tiện tay tắt luôn nguồn điện thoại. Trương Dịch tò mò hỏi, họ không phải bạn của em sao? Viên Vũ Nghiên bĩu môi, cũng không tính là bạn tốt gì, chỉ là cùng nhau ăn cơm, đi dạo phố thôi. Nói rồi, cô cười ngọt ngào, ôm chặt đầu Trương Dịch. Trước mặt người yêu của em, họ chẳng là gì cả. Trương Dịch nhướng mày, bất lực nhún vai. Mèo hoang Viên Vũ Nghiên là một cô gái rất ích kỷ, ngoài việc có thể mở lòng hoàn toàn với Trương Dịch thì rất khó để người khác khiến cô dao động. Hồi đó, cô đã tự tay dùng 2 triệu để cắt đứt quan hệ với mẹ, Trương Dịch vốn tưởng cô sẽ buồn một thời gian. Nhưng đến tối hôm đó, hắn phát hiện ra rằng cô dường như đã nhanh chóng quên mất chuyện đó. Sống cho hiện tại, đó là cách sống của những người trẻ tuổi thời nay, sẽ không tự chuốc thêm phiền não cho mình. Còn ở đầu dây bên kia, tên đại ca thì hoàn toàn ngây ngốc. Sao lại có người phụ nữ vô tình như vậy? Từ nhỏ bố mẹ không dạy cô ta giáo dục công dân sao? Không dạy cô ta hiểu được tinh thần đoàn kết tương trợ sao?
vậy mà lại bỏ mặc bạn bè không quan tâm. Tên đại ca chỉ tay vào mấy nữ sinh sau lưng, phẫn nộ nói. Tên đàn em bên cạnh ho một tiếng, nhắc nhở hắn, đừng quên rằng bố mẹ cô ta đều không phải người bình thường nên cô ta không bình thường cũng là chuyện bình thường. Tên đại ca nghe xong liền nhíu chặt mày. Câu nói này có vẻ rất có lý. Ngay cả đường dây của ba ba cũng bị cắt đứt, như vậy càng khó tìm ra manh mối của Trương Dịch. Nhưng Trương Dịch biết, Lý Thiên Sinh sẽ không thể bỏ cuộc. Những kẻ lăn lộn trong xã hội, coi trọng nhất là thể diện, Lý Thiên Sinh nhất định phải lấy lại thể diện. Kẻ địch ở ngoài sáng, ta ở trong tối, lúc này không hành động thì còn đợi đến bao giờ. Trương Dịch cảm khái sâu sắc. Sau khi thảo luận xong tuyệt kỹ ăn nho mới với ba ba, Trương Dịch lập tức bảo Lưu Tử Hào liên lạc với Trương Chấn. Những người anh tập hợp thế nào rồi? Trương Chấn vội vàng trả lời, thiếu gia Trương, theo lệnh của anh, tôi đã liên lạc với hơn 3.000 anh em đáng tin cậy. Nghe nói có công việc vệ sĩ lương cao, phúc lợi ổn định, bọn họ đều chen nhau muốn tham gia. Trong giọng nói của Trương Chấn mang theo sự phấn khích, hoàn thành được chuyện này, mặc dù Trương Chấn không dám nhận công nhưng trong lòng cũng có một cảm giác thành tựu. Tôi cần người, không cần đám đông, những kẻ không đáng tin cậy thì phải sàng lọc hết cho tôi, Trương Dịch nhắc nhở. Trương Chấn vội vàng nói, anh cứ yên tâm, chúng tôi có hơn 10.000 thành viên đã đăng ký. Tôi cũng đã sàng lọc nhiều lần, chọn ra những người tinh nhuệ, những người này tuyệt đối đáng tin. Được, vậy tiếp theo anh giúp tôi làm 2 việc. Thứ nhất, điều tra hành tung của Lý Thiên Sinh cho tôi. Thứ hai, trong số 3.000 người này, anh chọn ra thêm 100 người, phải là những người đáng tin cậy nhất, đánh nhau giỏi nhất. Trong giọng nói của Trương Dịch mang theo sự sắc bén. Lúc này, Trương Chấn đang đứng trên ban công tầng 2 của hội cựu chiến binh, nghe Trương Dịch nói vậy, vẻ mặt cũng trở nên nghiêm túc. Anh định ra tay với Lý Thiên Sinh sao? Còn nhớ kỷ luật không? Trương Dịch hỏi ngược lại. Vâng, chuyện không nên hỏi thì không hỏi, Trương Chấn vô thức trả lời. Đúng rồi, Trương Dịch cười rồi cúp điện thoại. Lý Thiên Sinh đã bắt đầu tìm kiếm hắn và ba ba theo kiểu giải thảm, hắn có thể tìm ra trường học của ba ba, bắt cóc bạn học của cô bé. Vậy thì sớm muộn gì cũng sẽ ảnh hưởng đến những người bên cạnh Trương Dịch. Hắn chưa bao giờ thích giao quyền chủ động vào tay người khác, nếu anh làm mùng 1 thì tôi sẽ làm rằm, người ra tay trước mới có lợi. Lúc này, lợi thế lớn nhất của hắn là ở trong tối, còn Lý Thiên Sinh ở ngoài sáng. Lý Thiên Sinh thậm chí còn không biết người mình muốn tìm là ai, hắn ta hùng cứ một phương nhiều năm, cũng không có ai dám động đến hắn ta nên sự cảnh giác không đủ. Vậy thì ra tay vào lúc này, không nghi ngờ gì nữa là thời điểm tốt nhất. Đêm khuya, khu biệt thự rừng núi ở ngoại ô phía nam thành phố Thiên Hải. Lý Thiên Sinh có một biệt thự sang trọng của riêng mình ở đây. Những người như hắn ta, nửa đời trước tạo quá nhiều nghiệp chướng, không ngừng gây thù chuốc oán. Vì vậy, thỏ khôn ba hang, hắn ta có tới 10 mấy căn nhà trên khắp cả nước, riêng thành phố Thiên Hải đã có 5 căn. Căn biệt thự này nằm trên sườn núi, xung quanh không có hàng xóm. Có lẽ cũng chẳng có mấy người muốn làm hàng xóm với một kẻ như Lý Thiên Sinh. Trăng khuyết nhô lên trên cành cây, ánh sáng có phần mỏng manh. Trương Dịch đứng trên núi nhìn tòa biệt thự, quan sát ánh đèn rực rỡ bên trong, khóe miệng nở một nụ cười nhàn nhạt. Một nơi ẩn nấp thật tốt, người bình thường đúng là khó mà tìm ra được. Nhưng điều tra tin tức thì phải dựa vào tiền, như vậy tốc độ có được manh mối sẽ nhanh hơn nhiều. Trương Chấn và Lưu Tử Hào đều ở bên cạnh Trương Dịch, nghe Trương Dịch nói vậy, Trương Chấn bất lực cười khổ. Tôi để anh em tìm kiếm lâu như vậy, vẫn không tìm ra tung tích của Lý Thiên Sinh. Nhưng Trương Tổng vừa ra tay là có tin tức ngay, quả thực khiến tôi khâm phục. Trương Dịch liếc nhìn Trương Chấn, thản nhiên nói. Anh nhớ lấy, làm việc lớn muốn thành công phải có 3 yếu tố. Thứ nhất, tiền. Thứ hai, tiền. Thứ ba, tiền. Chỉ cần anh đủ tiền, anh có thể có được mọi thứ. Lũ đàn em của Lý Thiên Sinh được mệnh danh là sắt đá, trọng tình trọng nghĩa nhưng chỉ cần ném 300 triệu vào mặt, chẳng phải chúng lập tức ngoan ngoãn khai ra tin tức sao. Sau lưng Trương Chấn, 100 người của hội cựu chiến binh đã chuẩn bị sẵn sàng. Theo Trương Dịch, có thịt ăn. Trương Chấn đã phát tiền cho họ, với số tiền 50 triệu trong tay, Trương Chấn ra lệnh cho mọi người rất có khí thế. Trương Tổng, anh cứ yên tâm, chúng tôi sẽ xông vào ngay, bắt tên Lý Thiên Sinh kia về cho anh. Trương Chấn chỉ vào biệt thự nói. Trương Dịch nghe Trương Chấn nói, giữa hai hàng lông mày lộ ra vẻ tán thưởng. Tốt lắm, đúng là người của đội đặc nhiệm Lăng Nha. Nhưng lần này, tôi cũng muốn tham gia vào hành động. Trương Chấn và một đám anh em phía sau nghe xong, trên mặt đều lộ ra vẻ kinh ngạc. Ý gì thế? Ông chủ muốn tự mình ra trận. Đừng đùa chứ, chẳng may ông ấy bị thương thì chúng ta không bị trừ tiền lương chứ. Cái đó thì không sao, chỉ sợ ông ấy chưa từng thấy máu, đến lúc đó sợ đến mềm chân, bị người ta bắt đi, ngược lại còn rắc rối. Trương Dịch trông quá đẹp trai, đến nỗi không ai nghĩ hắn là người có thể đánh nhau.
Lưu Tử Hào nghe những lời bàn tán này, lạnh lùng quát, đều ngậm miệng lại cho tôi. Mặc dù hắn ta biết sức chiến đấu của Trương Dịch rất mạnh nhưng vẫn lo lắng khuyên nhủ, thiếu gia, người ta vẫn nói con nhà giàu không ngồi ngoài đường. Anh là thân phận gì? Mặc dù đám tôm tép này không thể so sánh với anh nhưng không cần thiết phải mạo hiểm chứ. Trương Chấn cũng nghi ngờ nói, đúng vậy, Trương Tổng. Chuyện nhỏ này chúng tôi làm được, anh không cần tự mình ra tay. Trương Dịch mỉm cười nhàn nhạt, nhẹ nhàng lắc đầu. Các anh có vẻ hiểu lầm gì rồi. Hắn khoanh tay, ngẩng đầu nhìn bầu trời 45 độ. Lần này gọi các anh đến là để bao vây thôi. Thực ra việc xử lý Lý Thiên Sinh, tôi phải tự mình làm. Một đám người phía sau suýt ngã ngửa, tập thể ngây người. Cái gì? Trương Chấn há hốc mồm, vẻ mặt khó tin. Những người lính già phía sau nghe cũng thấy khó chịu. Để chúng tôi bảo vệ anh có phải đọc nhiều tiểu thuyết võ hiệp quá rồi không? Nhưng Trương Dịch có suy tính riêng. Trong quân đội luôn tôn sùng kẻ mạnh, muốn cấp dưới phục tùng thì phải có bản lĩnh thật sự. Sau khi thành lập công ty vệ sĩ, hắn cần phải lập uy mới có thể khiến những người lính già này hoàn toàn nghe theo hắn. Nếu không, chỉ có tiền thôi, những người này bề ngoài phục hắn nhưng trong lòng chưa chắc. Còn về một phương diện khác, hệ thống của Trương Dịch hiện đã được tăng cường. Chỉ số sức mạnh cá nhân của hắn đã tăng 50 điểm, thể lực đã vượt qua mức cao nhất của con người. Cộng thêm võ công mới học được khiến hắn nóng lòng muốn thử. Đối mặt với đám côn đồ Lý Thiên Sinh này, thể hiện sức mạnh của mình quả là không gì thích hợp hơn. Trương Tổng, anh không thể hành động thiếu suy nghĩ như vậy. Mặc dù tiểu thuyết mạng bây giờ đọc rất sướng nhưng người không chuyên nghiệp thì không được bắt chước. Trương Chấn khổ sở khuyên can. Trương Dịch đã sắn tay áo, vẻ mặt thản nhiên. Ha ha ha, các anh đừng lo lắng, tôi coi Lý Thiên Sinh như gà đất chó ngói, xem tôi giết chết hắn, chặt đầu hắn. Nói xong, Trương Dịch lấy một chiếc mặt nạ từ trong túi ra đeo lên mặt, thực sự nhảy xuống từ sườn núi như một con chim lớn. Chết tiệt, Trương Tổng đừng hành động thiếu suy nghĩ. Một đám người phía sau sợ đến tê cả da đầu, nếu ông chủ chết, tiền của họ sau này phải tìm ai. Nhưng ngay lúc này, tất cả mọi người đều nhìn thấy một cảnh tượng khiến họ kinh ngạc đến há hốc mồm. Trương Dịch nhảy xuống từ sườn núi, trên sườn núi dốc đứng lại như đi trên đất bằng, hai chân vững vàng đạp lên sườn dốc đi xuống. Khi đến bên ngoài bức tường biệt thự của Lý Thiên Sinh, hắn đã sớm quan sát địa hình xung quanh, vì vậy lúc này hắn đạp chân phải lên thân cây bên cạnh, như một con chim lớn trực tiếp bay vào trong. Chết tiệt, Trương Tổng trước đây rốt cuộc làm nghề gì vậy? Công phu này thật lợi hại, chẳng lẽ là cao thủ võ lâm? Một đám lính già nhìn đến ngây người, không ngờ Trương Dịch lại ẩn giấu sâu như vậy. Nhìn người ta xem, võ công lợi hại như vậy, trông còn nho nhã nữa. Nhưng nhìn lại chính mình, từng người đen nhẻm, nhìn vào là biết ngay là thô lỗ. Trương Chấn trừng mắt, còn ngây ra đó làm gì? Lên! Nếu để Trương Tổng bị thương một chút, đều phải trừ lương cho tôi. Nghe nói đến việc trừ lương, một đám người lập tức hoảng sợ. Đi, đánh chết bọn chúng. Đêm đã khuya, Trương Dịch xông vào biệt thự của Lý Thiên Sinh trước. Buổi tối cũng có người tuần tra ở đây nhưng đều là đàn em của Lý Thiên Sinh, có người của mình có thể dùng, hắn mới lười đi mời vệ sĩ chuyên nghiệp. Những người này dường như cũng không nghĩ rằng có người có thể tìm đến đây, càng không ngờ rằng ở thành phố Thiên Hải ngày nay, ai dám đột nhập vào biệt thự của Lý Thiên Sinh vào ban đêm, vì vậy chỉ đi loanh quanh bên ngoài, hoặc tìm một nơi nào đó để hút thuốc. Trương Dịch dễ dàng đi vào, sau đó phủi bụi trên người, ung dung đi về phía biệt thự. Lúc này, cuối cùng cũng có một số người phát hiện ra sự xuất hiện của Trương Dịch. Đứng lại, người nào? Tay phải của Trương Dịch sờ vào sau lưng, một chiếc dùi cui bằng thép đen xuất hiện trong tay hắn. Hai tên côn đồ thấy vậy, lập tức hiểu ra kẻ đến không có ý tốt, lấy vũ khí trên người lao về phía Trương Dịch. Vũ khí chính là sự mở rộng của nắm đấm. Trương Dịch thông thạo bát cực quyền, đối với việc sử dụng vũ khí cũng rất thành thạo, dù sao bát cực quyền vốn là từ thương pháp mà ra. Hắn đối mặt với hai tên côn đồ không né tránh, trực tiếp nghênh chiến. Chiếc dùi cui trong tay nhanh chóng rung lên, bốp, bốp. Hai tiếng gần như cùng lúc vang lên, vũ khí trong tay hai tên côn đồ bị đánh bay lên cao. Sức mạnh to lớn khiến hổ khẩu của chúng bị nứt ra, máu không ngừng chảy ra. Cơ thể của chúng cũng bị sức mạnh to lớn hất tung ra ngoài, đập vào bồn hoa. Nằm xuống đi. Trương Dịch thậm chí không thèm nhìn chúng, tiếp tục tiến về phía trước. Do động tĩnh ở đây, càng nhiều người đã vây quanh. Càng nhiều càng tốt. Khóe miệng Trương Dịch nở một nụ cười, hắn cần dùng nhiều người hơn để kiểm tra sức mạnh hiện tại của mình. Chiếc dùi cui trong tay nhẹ nhàng xoay một vòng, ánh mắt hắn cũng bắt đầu trở nên sắc bén. Giết! Toàn bộ mọi người trong biệt thự đều bị kinh động, liên lạc với nhau qua bộ đàm, sau đó chạy đến. Trương Dịch như một con báo đen lao về phía trước, chiếc dùi cui trong tay vung lên như chớp, chém, chặt, đập, đâm, động tác liền mạch.
Những bậc thầy võ học thực sự ra tay đều tàn nhẫn và quyết đoán, căn bản không tồn tại việc đấu tay đôi, tất cả đều là một đòn chí mạng. Mặc dù có rất nhiều thuộc hạ của Lý Thiên Sinh ở trước mặt nhưng cùng lúc đối mặt với Trương Dịch cũng chỉ có 6-7 người. Bị hắn vô tình đập trúng cổ họng, đầu gối và vai, lập tức thương vong thảm trọng. Chỉ số sức mạnh 170, quả nhiên vẫn quá mạnh mẽ. Trương Dịch thậm chí còn không dùng nhiều sức, những người trước mặt hắn lần lượt ngã xuống, lúc này hắn cảm thấy mình giống như một học sinh trung học đang bắt nạt trẻ mẫu giáo. Những tên côn đồ chuyên đánh nhau trước mặt hắn không có sức chống trả. Hắn đứng trước hàng chục người, dưới chân nằm la liệt mười mấy tên côn đồ bị đánh ngã, còn những người trước mặt đều sợ hãi toát mồ hôi hột, chỉ cảm thấy người đàn ông đột nhiên xuất hiện đáng sợ như quỷ thần. Anh là ai? Chẳng lẽ không biết đây là địa bàn của Lý Thiên Sinh sao? Một tên côn đồ lấy hết can đảm hét lên nhưng không ai dám tiến lên một bước. Tăng thêm chút khó khăn nào. Trương Dịch không thèm để ý đến hắn ta, sau đó từ từ buông tay phải, vứt bỏ chiếc dùi cui. Lúc này, hắn hoàn toàn tay không đối mặt với những tên côn đồ đang cầm vũ khí trước mặt. Trương Chấn và Lưu Tử Hào cùng những người khác nhìn Trương Dịch như ma xông vào biệt thự của Lý Thiên Sinh, một mặt thì giật mình, mặt khác cũng lo lắng đi theo. Bọn họ không thể nhìn Trương Dịch bị thương được, nếu không lần đầu làm nhiệm vụ mà để lại ấn tượng không tốt với ông chủ thì sau này thăng chức tăng lương làm sao được. Vì vậy, hơn 100 người như tia chớp lao xuống sườn đồi, thành thạo lật người vào biệt thự như sấm động. Đừng nhìn thấy nhiều người như vậy nhưng bước chân rất chỉnh tề, nhìn là biết ngay là những người lính già được đào tạo bài bản. Nhưng khi bọn họ xông vào biệt thự, cảnh tượng trước mắt khiến những người từng trải qua nhiều trận chiến này cũng phải giật mình. Trương Dịch tay không đứng đó, xung quanh nằm la liệt 30-40 tên côn đồ, hoặc gãy xương gãy gân, hoặc bất tỉnh nhân sự, máu chảy lênh láng. Nhưng trên người Trương Dịch lại không hề có một vết bẩn. Ông chủ của chúng ta là ma sao? Trương Chấn trợn tròn mắt nhìn Lưu Tử Hào. Lưu Tử Hào hít một hơi thật sâu, rồi gật đầu nghiêm trọng. Có lẽ vậy. Trương Dịch quay đầu lại, nói với bọn họ, kiểm soát toàn bộ biệt thự, không được để một người nào đi. Trương Chấn lập tức gật đầu, bắt đầu sắp xếp hơn 100 người dưới quyền. Đại nghiệp, anh dẫn 10 người đến phòng bảo vệ, kiểm soát tất cả camera giám sát, video hôm nay không được phát tán ra ngoài. Lão Hắc, anh dẫn 20 người trói những tên này lại. Tiểu Lục, anh dẫn 30 người đi do thám. Tổng giám đốc Trương, tôi dẫn người đi cùng anh xông vào, bên trong có thể sẽ có. Lời của Trương Chấn chưa dứt, bên tai đột nhiên vang lên một tiếng nổ lớn. Bùm, câu mà Trương Chấn định nói là bên trong có thể sẽ có súng. Lời còn chưa dứt, tiếng súng đã thực sự vang lên. Núp. Trương Chấn hét lớn một tiếng, rồi cùng Lưu Tử Hào lao về phía Trương Dịch, dùng thân mình che chở cho hắn. Nhưng Trương Dịch lại nghiêng đầu, mỉm cười nói, không cần lo lắng, tôi không sao. Hắn đương nhiên cũng đã dự đoán trước được chuyện Lý Thiên Sinh có súng trong tay. Chỉ là vị trí hắn đứng ở góc tường, vừa vặn tạo thành góc chết với vị trí bắn ở cửa sổ nên từ trong biệt thự bắn ra căn bản không bắn trúng hắn được. Nếu thực sự bị bắn trúng, Trương Dịch chỉ có thể cược rằng khả năng phòng thủ của Kim Cương Bất Hoại Thần Công thực sự có thể chống lại được đạn. Nhưng cũng đã tìm được vị trí của hắn rồi, đi thôi. Trương Dịch cười nhìn về phía cửa sổ tầng 2, một bóng người thoáng hiện rồi biến mất. Hắn nhảy lên, như một chú mèo mượn lực trèo lên, chỉ vài cái là đã xông lên tầng 2. Lúc này, Lý Thiên Sinh mặc một bộ đồ ngủ định mở cửa bỏ trốn. Trong tay hắn ta xách một chiếc vali, trên đất còn vương vãi tiền mặt và vàng thỏi. Nghe thấy tiếng động ở cửa sổ, mặt hắn ta lập tức tái mét, vội vàng giơ khẩu súng trong tay chỉ vào Trương Dịch. Ánh mắt Trương Dịch lóe lên, hắn lấy bật lửa trong túi ra ném thẳng vào Lý Thiên Sinh. Lý Thiên Sinh thậm chí còn chưa kịp giơ súng lên thì cổ tay đã bị Trương Dịch dùng bật lửa đánh trúng. Cổ tay hắn ta rỉ máu, khẩu súng lục cũng rơi xuống đất. Lý Thiên Sinh còn chưa kịp nhặt khẩu súng lục thì Trương Dịch đã xông đến trước mặt hắn ta, đá hắn ta bay ra xa 4-5 mét, ầm một tiếng đập vào tường. Lý Thiên Sinh đã hơn 50 tuổi, thân hình phát tướng, bị Trương Dịch đá mạnh vào ngực, máu tươi lập tức trào ra từ khóe miệng hắn ta như không cần tiền. Anh là ai? Hắn ta chỉ vào Trương Dịch, vẻ mặt bối rối hỏi. Những năm gần đây hắn ta làm quá nhiều chuyện xấu, kẻ thù không ít. Nhưng trong trí nhớ, hắn ta chưa từng trêu chọc người nào có võ công cao cường như vậy. Có phải là cao thủ võ lâm do thế lực gần đó mời đến không? Nhưng bản lĩnh này như ma quỷ, căn bản chưa từng nghe nói đến người luyện võ nào có thể lợi hại như hắn. Trương Dịch cười nhạt, hắn mặc một bộ đồ chiến thuật màu đen, làm nổi bật dáng người cao lớn và thẳng tắp. Hắn tiện tay kéo một chiếc ghế sofa bên cạnh, ngồi xuống trước mặt Lý Thiên Sinh. Gần đây anh không phải vẫn đang tìm tôi sao? Sao còn không biết tôi là ai? Lý Thiên Sinh sửng sốt một chút, rồi chưa đầy 2 giây đã nghĩ ra hắn là ai. Là anh. Gần đây hắn ta tìm kiếm khắp thành phố, chẳng phải là tên nhóc khiến em trai hắn ta tuyệt tự tuyệt tôn sao?
Không ngờ hắn ta còn chưa tìm được đối phương thì đối phương đã chủ động giết đến tận nơi. Ngực Lý Thiên Sinh phập phồng dữ dội, nội thương của hắn ta rất nghiêm trọng, cơ thể đã không thể cử động được. Anh đừng kích động, tôi nghĩ đây đều là hiểu lầm. Chỉ cần anh tha cho tôi có thể bỏ qua chuyện này. Hơn nữa, tôi sẽ bồi thường cho anh một số tiền lớn, anh thấy thế nào? Hắn ta vẫn bình tĩnh đàm phán với Trương Dịch. Hiểu lầm sao? Trương Dịch ngoáy ngoáy tai. Sau đó hắn cười tủm tỉm nói, anh xem, anh đã ban lệnh truy nã khắp thành phố rồi. Còn bắt cả bạn học của người yêu của tôi nữa. Xem ra không giống hiểu lầm đơn giản như vậy đâu. Nụ cười lạnh lẽo mang theo sát khí. Lý Thiên Sinh vô cùng sợ hãi, hắn ta có cảm giác thanh niên trước mắt này có thể ra tay giết hắn ta mà không chút do dự. Xin lỗi, tôi không biết anh là ai, nếu biết thì chắc chắn sẽ không hành động hấp tấp như vậy. Ồ, anh xem, bây giờ anh cũng không mất mát gì, chúng ta thương lượng được không? Dù sao tôi Lý Thiên Sinh vẫn có một chút địa vị trong giới giang hồ, nếu anh giết tôi thì cũng không có lợi gì cho anh, đàn em của tôi nhất định sẽ điên cuồng trả thù anh. Trong lời cầu xin của Lý Thiên Sinh cũng lộ ra một chút đe dọa. Là một ông trùm có quyền có thế ở Đông Thành, Thiên Hải, hắn ta cho rằng Trương Dịch cũng không dám giết hắn ta một cách dễ dàng. Ai ngờ, Trương Dịch lại khẽ thở dài. Tôi là người luôn thích nắm quyền chủ động trong tay. Giống như trên giường, tôi thích ở trên, như vậy mới thoải mái. Vì đã kết thù, anh đối với tôi luôn là một mối lo ngại. Mà tôi lại không thích đặt hy vọng vào người khác. Đồng tử của Lý Thiên Sinh đột nhiên co lại, đợi đã, xin anh hãy cân nhắc lại, có lẽ chúng ta vẫn có thể hợp tác. Thôi, tôi không có gì để nói với anh, chết đi. Trương Dịch không kiên nhẫn vẫy tay. Lúc này, Lưu Tử Hào cũng dẫn người xông lên. Tử Hào, anh giải quyết hắn đi, làm sạch sẽ một chút. Trương Dịch nói xong thì đứng dậy, từng bước đi ra ngoài. Hắn là một thương nhân đàng hoàng, đánh nhau thì được, còn giết người thì hắn sẽ không làm. Lưu Tử Hào nhìn Lý Thiên Sinh nửa sống nửa chết, chậm rãi nhặt khẩu súng lục trên mặt đất. Đôi găng tay da màu đen lấp lánh ánh sáng u ám. Kiếp sau chú ý một chút, không phải ai anh cũng chọc được. Trương Dịch còn chưa xuống lầu thì phía sau đã vang lên một tiếng súng. Trương Chấn dẫn theo một nhóm cựu binh chờ ở dưới, lúc này nhìn Trương Dịch, trong mắt họ không còn vẻ nhìn chủ giàu có như trước nữa. Thay vào đó, là một sự kính sợ khi đối mặt với kẻ mạnh. Nơi ẩn náu của Lý Thiên Sinh rất hẻo lánh, nằm trên một ngọn núi có không khí trong lành nhưng lại bí mật. Vì vậy, mặc dù cuộc đấu tranh rất dữ dội, thậm chí còn có tiếng súng nhưng không ai phát hiện ra. Ban đầu, Lý Thiên Sinh xây dựng biệt thự này để thuận tiện xử tử tù nhân nhưng không ngờ lại trở thành nấm mồ của chính mình. Về việc xử lý sau đó, Trương Chấn và Lưu Tử Hào đều là chuyên gia, họ tiêu hủy mọi bằng chứng, sau đó đốt sạch nơi này, toàn bộ quá trình không để lại dấu vết. Bản thân Lý Thiên Sinh cũng không phải là thứ tốt đẹp gì, cho dù sau này có điều tra ra thì cũng sẽ bị định nghĩa là băng đảng thanh toán lẫn nhau. Trên cao chỉ mong loại người này chết nhiều hơn, cũng sẽ không truy cứu quá sâu. Những tên tay sai này xử lý thế nào, có cần xử lý luôn không? Ánh mắt Lưu Tử Hào lóe lên vẻ tàn nhẫn, hỏi ý Trương Dịch. Trương Dịch suy nghĩ một chút, rồi kiên quyết lắc đầu. Chỉ giết một mình Lý Thiên Sinh vẫn là chuyện nhỏ, nếu ở đây đột nhiên xuất hiện hơn 100 xác chết thì phía trên không thể không vào cuộc điều tra. Vì vậy, hãy dằn mặt chúng một trận rồi thả đi. Đều là người trong giới, chúng sẽ không ngu ngốc đến mức đi báo cảnh sát. Những tên tay sai của Lý Thiên Sinh này, có ai không có tiền án tiền sự nghiêm trọng. Oan gia nên giải quyết theo kiểu giang hồ, đôi khi không phải vì trọng nghĩa khí, mà là vì chúng không dám thông qua con đường chính thức. Như vậy chẳng khác nào tự sát. Vì vậy, Trương Dịch dẫn theo Trương Chấn và Lưu Tử Hào cùng một nhóm người nhanh chóng rời khỏi nơi này. Nhưng nếu chuyện này bị tiết lộ ra ngoài thì phải làm sao? Trương Dịch không hề hoảng sợ, đến lúc đó, hắn sẽ chọn một người anh em, Trương Dịch sẽ cho hắn ta một khoản tiền lớn để định cư, sau đó bỏ tiền thuê luật sư giỏi nhất cho hắn ta. Cộng thêm tiền án đen tối của Lý Thiên Sinh, hắn ta sẽ được giảm nhẹ hình phạt. Đến lúc đó, mười mấy năm nữa hắn ta có thể ra ngoài. Trên đường trở về, Lưu Tử Hào và Trương Chấn lấy ra 2 chiếc túi vải bạt khổng lồ từ cốp xe, mở ra trước mặt mọi người, toàn bộ đều là những tờ tiền đỏ rực. Anh em hôm nay vất vả rồi, cầm về mua chút đồ cho gia đình. Những thằng nhóc chưa kết hôn thì cứ thoải mái tiêu xài. Hai người vứt từng cọc tiền ra ngoài, mỗi người đều nhận được 100.000 đồng, 100 người, tức là 1 triệu. Những cựu binh này đều ngây người, vì khi đến, mỗi người đã nhận được một khoản tiền. Điều khiến họ cảm thấy xấu hổ nhất là lần này họ cơ bản không có cơ hội ra tay, vừa xông vào thì Trương Dịch đã một mình hạ gục hết rồi. Nhận số tiền này có chút hổ thẹn. Anh Trấn, anh Hào, chúng tôi không thể nhận số tiền này. Quá nhiều, một người đàn ông râu quai nón ngượng ngùng nói. Chúng tôi cũng chẳng làm gì, cầm trong tay thấy có lỗi,
Một người đàn ông thấp bé khác cũng nói. Trương Chấn và Lưu Tử Hào cười khẩy, rít điếu thuốc độ giang mà Trương Dịch đưa cho họ. Trương Chấn học theo giọng điệu nhẹ nhàng của Trương Dịch nói, số tiền này đối với ông chủ của chúng tôi chỉ là chuyện nhỏ thôi. Sau này cứ làm tốt, tiền sẽ không thiếu các anh. Lưu Tử Hào cũng nói, theo ông chủ của chúng tôi, làm giàu không phải là mơ. Các anh không phải muốn kiếm tiền nuôi gia đình sao? Hồ Tử, Nhị ca, hai người vẫn chưa lấy được vợ. Ở quê hai người, tiền cưới vợ phải 300.000 đồng, hai người không phải vẫn luôn nói là không lấy được vợ sao? Vậy thì từ nay về sau, các anh có tiền rồi. Hơn 100 cựu binh nghe xong đều sôi sục nhiệt huyết. Ông chủ xuất thủ hào phóng như vậy, họ nằm mơ cũng không dám nghĩ. Anh Hào, anh Trấn, không nói gì nữa, sau này chúng tôi sẽ hết lòng bán mạng cho công ty. Đúng vậy, Trương Tổng đối xử với chúng tôi rất tốt, chúng tôi không thể để ông ấy thất vọng, sau này sẽ làm việc thật tốt. Không có gì dễ mua chuộc lòng người hơn tiền bạc. Khi bạn rất giàu có, bạn sẽ thấy rằng làm bất cứ điều gì trên thế giới này cũng vô cùng đơn giản. Sau khi Trương Dịch dẫn người rời đi, do đám cháy lớn ở đây đã thu hút sự chú ý của các bên liên quan. Công an thành phố Thiên Hải nhanh chóng có mặt tại hiện trường nhưng ngọn lửa quá lớn, khi họ đến nơi thì bên trong đã cháy thành tro. Người chết là ai? Đã điều tra rõ chưa? Trưởng nhóm tháo mũ hỏi. Cảnh sát dưới quyền bước tới báo cáo, theo điều tra của chúng tôi, biệt thự này thuộc về Lý Thiên Sinh. Các đồng chí lính cứu hỏa đã khống chế được đám cháy, dọn dẹp xong chỉ còn một thi thể. Về danh tính thực sự của người này, chúng tôi cần phải xác nhận dựa trên xét nghiệm DNA. Trưởng nhóm và một số cán bộ công an nghe đến 3 chữ Lý Thiên Sinh thì ánh mắt lóe lên. Là hắn ta. Cái tên Lý Thiên Sinh này đã được lưu hồ sơ ở chỗ họ, mọi người đều không còn xa lạ gì. Ông trùm có tiếng ở Đông Thành, thành phố Thiên Hải, trước đây đã vào tù vài lần. Những năm đầu dựa vào quyền thế trong gia đình mà ngày càng lớn mạnh, giờ đã nắm giữ quyền lực một phương. Công an theo dõi rất chặt người này nhưng Lý Thiên Sinh hành sự cẩn thận, vẫn chưa để lại sơ hở. Vì vậy, cho đến bây giờ, vẫn chưa có ai động được đến hắn ta. Khụ khụ, tôi biết rồi, các anh tiếp tục làm việc đi. Trưởng nhóm vẫy tay cho cảnh sát đi xuống. Một số cán bộ công an nhìn nhau, trên mặt đều có chút ý cười nhẹ nhõm. Các anh thấy thế nào? Trưởng nhóm hỏi. Làm việc sạch sẽ gọn gàng, có thể thấy là do người được đào tạo chuyên nghiệp thực hiện. Không cần nói, Lý Thiên Sinh này nửa đời làm nhiều chuyện ác, chắc chắn là kẻ thù đến trả thù. Gieo gió thì gặt bão, kẻ ác tự có trời trừng phạt. Một số cảnh sát già không hề thương tiếc cho cái chết của Lý Thiên Sinh. Trưởng nhóm gật đầu nhẹ, nhanh chóng nghiêm túc nói, nhưng vụ án này chúng ta vẫn phải điều tra nghiêm túc. Nếu phát hiện ra tội phạm, tuyệt đối không dung thứ. Mọi người nhìn nhau, nhanh chóng đứng nghiêm chào. Rõ. Sau đó, mọi người vừa nói vừa cười lên xe. Mỗi ngày ở thành phố Thiên Hải đều xảy ra rất nhiều vụ án, trong đó 99% cuối cùng đều không thể điều tra rõ ràng. Những thủ tục cần thiết phải làm nhưng đối với một số vụ án nhỏ hoặc những vụ án tương tự, khiến lòng người hả hê thì thực sự sẽ không truy cứu sâu. Bởi vì, những người bị Lý Thiên Sinh hãm hại thảm thương năm xưa rất nhiều. Sau khi Trương Dịch giải quyết xong mọi việc, lại để Trương Chấn dẫn anh em đi ăn một bữa thịnh soạn, sau đó lại đến tiệm rửa chân thư giãn thoải mái cả đêm. Việc này làm rất đúng đắn, những người anh em dưới quyền cũng hết lòng với ông chủ giàu có và hào phóng này. Vài ngày sau, Trương Dịch thấy mọi chuyện không ầm ĩ nữa, liền trực tiếp sắp xếp thành lập công ty bảo vệ. Nhân viên quản lý chuyên nghiệp, trực tiếp để Tô Minh Ngọc điều từ tập đoàn Thịnh Thế sang. Còn địa điểm văn phòng công ty thì được bố trí ở ngoại ô, cách trang viên Hemingway chỉ 20 dặm. Địa điểm rộng rãi, thuận tiện cho việc huấn luyện thường ngày của họ. Khoảng cách gần với trang viên Hemingway, nếu cần dùng đến họ thì có thể gọi đến bất cứ lúc nào. Trương Dịch không định dựa vào họ để kiếm tiền, mà ý tưởng lớn hơn là nuôi khách quý, để phòng khi cần dùng đến. Tiền của Trương Dịch nhanh chóng được chuyển đến, tập đoàn Thịnh Thế là do hắn nắm giữ toàn bộ, vì vậy việc mở thêm một công ty con rất dễ dàng. Rất nhanh, công ty đã chính thức đăng ký và bắt đầu hoạt động. Tuy nhiên, nói là thành lập một công ty nhưng trên thực tế trong thời gian ngắn sẽ không có bất kỳ hoạt động kinh doanh nào. Trương Dịch để Trương Chấn mời những huấn luyện viên cực kỳ chuyên nghiệp đến đào tạo có hệ thống cho tất cả mọi người. Bảo vệ và quân nhân là khác nhau. Quân nhân cần phải phục tùng mệnh lệnh, nghe theo chỉ huy nhưng trên người phải có tính hoang dã và hung hăng, như vậy mới có thể giết địch trên chiến trường. Nhưng nhiệm vụ đầu tiên của bảo vệ là bảo vệ an toàn cho người thuê và cung cấp cho họ môi trường thoải mái mà họ cần. Nói chung, bảo vệ thiên về ngành dịch vụ hơn. Vì vậy, cần chú trọng đến sự phô trương và lễ nghi. Những điều này đều phải do huấn luyện viên chuyên nghiệp đào tạo. Trương Dịch để Trương Chấn tự nghĩ cách, dù sao hắn cũng không thiếu tiền, cứ cố gắng đào những huấn luyện viên vàng của các công ty bảo vệ chuyên nghiệp là được. Còn bản thân hắn thì tận hưởng trọn vẹn một thời gian tuần trăng mật với Ba Ba. Ba Ba 18 tuổi thực sự là một view vật trời sinh,
Trên người vừa có sự quyến rũ của người phụ nữ trưởng thành, vừa có sự tươi trẻ và hoạt bát của độ tuổi này. Mỗi sáng thức dậy, hình ảnh cô mặc chiếc áo sơ mi trắng trần trụi vào bếp sẽ khiến Trương Dịch vô cùng rung động. Nhưng sau khi hai người ở bên nhau được hơn nửa tháng, Trương Dịch có thể cảm nhận được cô gái nhỏ này dường như có một số suy nghĩ khác. Cô thường nhìn vào cây đàn guitar mà Trương Dịch mua với giá hơn 100 vạn trong phòng mình, thỉnh thoảng lại ngẩn người trước những chương trình thần tượng trên TV. Quả nhiên vẫn là cô gái trẻ tuổi, trong lòng thích thế giới tự do hơn, không thích hợp làm chim hoàng yến trong lồng. Trương Dịch nhìn thấy dáng vẻ này của cô, mỉm cười nghĩ. Tất nhiên, hắn cũng không có ý định nuôi nhốt ba bà. Dù sao thì hai người luôn quấn lấy nhau, bản thân hắn cũng không chịu nổi. Vì vậy, hắn đã lấy ra một số tiền lớn để ba đi học âm nhạc mà cô yêu thích. Anh không hiểu nhiều về giới âm nhạc nhưng cố vấn đại học của em chắc hẳn rất quen thuộc. Vì vậy, cần mời gia sư như thế nào thì tùy em chọn, cần mua nhạc cụ gì cũng tùy em thích. Trương Dịch nói với ba. Sau khi nghe Trương Dịch nói, ba lập tức nở nụ cười rạng rỡ, vô cùng phấn khích. Cảm ơn anh, Trương Dịch, anh đối xử với em thật tốt. Trương Dịch mỉm cười, đưa tay xoa đầu ba. Sau này em muốn làm gì? Là ca nhạc, ca sĩ hay người nổi tiếng trên mạng? Cô mới 18 tuổi, đối với tương lai có một khát khao cháy bỏng. Mặc dù vì tình yêu mà chọn ở bên Trương Dịch nhưng lâu dần chắc chắn sẽ sinh ra giới đế. Trương Dịch rất hiểu những điều này nên đã sớm vạch ra tương lai cho cô. Ba không chút do dự, nắm chặt tay nói, còn phải nói sao, tất nhiên là làm thần tượng rồi. Hơn nữa, em còn muốn trở thành thần tượng toàn năng vừa hát vừa nhảy. Được rồi, những cô gái ở độ tuổi này đều thích làm thần tượng. Dù sao thì cũng có thể đứng dưới ánh đèn sân khấu, tận hưởng cảm giác được mọi người chú ý, không ai có thể từ chối một tương lai như vậy. Được thôi, Trương Dịch gật đầu. Chỉ cần em thích, anh sẽ toàn lực ủng hộ em. Đến lúc đó, anh sẽ mua cho em một công ty giải trí, chỉ để nâng đỡ một mình em. Trương Dịch cưng chiều nói với cô. Ba phấn khích đến mức mặt đỏ bừng. Trương Dịch, em yêu anh quá, anh đối xử với em thật tốt. Cô nũng nịu ôm lấy eo Trương Dịch, cảm thấy mình lúc này là cô gái hạnh phúc nhất thế gian. Chỉ cần em vui là được. Trương Dịch mỉm cười. Chỉ có như vậy, chú chim hoàng yến này mới không bay mất. Vì em cảm thấy cái lồng hiện tại quá nhỏ, hắn sẽ làm cho cái lồng lớn hơn một chút. Giới giải trí hỗn loạn như vậy, nếu không đặt em trong lòng bàn tay thì hắn không yên tâm. Vì vậy, theo sự sắp xếp của Trương Dịch, ba vui vẻ trở về học viện âm nhạc. Có đủ tiền, ba được những người thầy giỏi nhất chỉ bảo, mỗi ngày đắm chìm trong việc học tập mà không thấy chán.